morning, everybody. Chào mọi người buổi sáng. I hope you sleep well. Tôi hy vọng các bạn đã ngủ ngon tối hôm qua. Didn't have too many nightmares about my works. Không gặp ác mộng quá nhiều về tôi. Mơ thấy thầy. He dreamt of you. Dreamt? Yeah, he dreamt of you. Oh my God. Must be a nightmare. Chắc là ác mộng đó bạn. Sorry. Okay. Last day for me in this class. Tomorrow I leave to Holland. Hôm nay sẽ là ngày cuối cùng của tôi trong lớp này và ngày mai tôi sẽ trở về Hà Lan. And today I want to make you to show you some other types of arrangements. Và hôm nay tôi muốn cắm cho các bạn xem nhiều kệ dạng cắm hoa khác nhau nữa. That's the first part what we do. That is till To the break. my glasses. That will be till the first break. Đó là đến từ đây tới 9 giờ rưỡi tôi sẽ cắm hoa, tới 9 giờ rưỡi mình sẽ nghỉ trưa, nghỉ giải lao. And after the break I do something more. Và sau giờ giải lao tôi sẽ làm một cái gì đó khác. After the lunch I start with showing you some photos how you can build up this kind of things like this. Sau giờ nghỉ trưa thì tôi sẽ chiếu một số hình cho các bạn xem là ví dụ như chúng ta có thể trang trí những cái sự kiện như thế này bằng cách nào. Because technical wise it's not good. Bởi vì nếu nói về mặt kỹ thuật thì như thế này chưa được. It's beautiful, it's fantastic, but technical wise it's not good. And with Nó rất là đẹp, technical, rất là tuyệt vời nhưng về mặt kỹ thuật thì chưa được. and with technical I mean that so many flowers are hanging. Take a look what this is. Nhưng mà khi tôi nói kỹ thuật thì bạn cứ nhìn đây ạ, đã có nhiều hoa bắt đầu rũ và héo rồi. And this can be much better. Và việc này các bạn có thể làm tốt hơn. And of course I like it very very much everywhere. Also downstairs what I see in the lobby. Nhưng mà tôi rất thích các But bạn technical trang trí. wise it should be on another way. Tôi rất thích các bạn trang trí ở trong này, ở ngoài kia và cả dưới sảnh đều rất là đẹp. Nhưng về mặt kỹ thuật các bạn có thể làm tốt hơn. And I have photos with me in my computer. I will show you how you can do it on a better way. Và trong các hình mà tôi sẽ đưa cho các bạn xem buổi chiều, các bạn sẽ thấy rất là rõ cách nào để làm cho nó tươi được lâu và đẹp. But now I start with some nice arrangements. Bây giờ tôi sẽ bắt đầu cắm hoa trước. And I start direct with a bowl. Và tôi sẽ bắt đầu bằng một khay như thế này. Let's see the yellow one. Yeah, and I want to start with an arrangement on groups. Và tôi sẽ cắm hoa một khay hoa này theo nhóm. And my hand out. This. Looking for? My hand out. This. So, technical part is the most important thing in Europe. Phần kỹ thuật là đây là điều quan trọng nhất ở châu Âu. So when I start with the bowl, when I put my oasis in this, you have to do it on the right way. I told you already how to keep the block of oasis. Khi tôi có một cái khay như thế này và tôi đặt xốp vào, cái kỹ thuật đặt xốp của tôi vào cũng chính xác. Ngày hôm qua tôi đã chỉ cho các bạn cách đặt xốp để mặt nào mình dùng, mặt nào mình không dùng rồi phải không ạ? Yeah. So what I did is I placed my oasis in this bowl like this, and I fix it with a little bit of foam. Tôi sẽ đặt một miếng xốp của mình vào như thế này và hai miếng nhỏ này tôi dùng để cố định miếng xốp ở trên khay. You see, I even can hold it like this without that it's falling out. Tôi có thể cầm như thế này mà nó không rớt xuống. And that's very important. Điều này rất là quan trọng. Remove these corners Các bạn phải cắt những cái of góc the này oasis, của cái miếng xốp. and be sure that when I put water in this bowl here, that it can run from here till here. Bạn phải cắt xốp để đảm bảo là khi bạn bỏ nước vào trong khay thì nước có thể chảy từ bên này qua bên này, chảy khắp trong khay. Yeah? So it has to be free, these spaces. Những cái khu vực này phải trống để nước chảy. Okay, with this one I start with some beautiful anthurium. Ở bên này thì tôi sẽ dùng một ít hoa hồng môn trước. And this will be a table arrangement Đây sẽ là một on trang groups. trí bàn theo nhóm. So and direct I look to all my flowers. Đầu tiên tôi sẽ nhìn vào hoa mình đang có ở đây trước. Because I separate them already. Và sẽ chia nó ra thành nhóm. I must have one more.
can we move this a little bit? Sure. Just a moment, come back. Các bạn đợi một xíu. That's it. More. That's it. That's it. Sorry. The tape, the plastic was wrong, and all the time I will fall. Okay, I start with this. Make a nice cutting, very important, but that's what you know already. Tôi sẽ bắt đầu bằng cành hoa này và tôi sẽ cắt thật là gọn cái phía dưới này. Can you tell them a bit about how you choose the flower? I don't know you told me yesterday, but can you repeat how you choose the flower in groups? Why you put them in this group? Yes, it's coming later. Yes. And now I create a group. Và tôi sẽ cắm hai thành nhóm. This one is the highest one, and this one is always a little bit down. That's the same when I make an arrangement on one side. There's one main flower, and the second flower is not here, but always behind. Dante. Với nhóm bên này, đây sẽ là cành dài nhất và đây là cành thấp nhất ở phía đằng sau ạ. Nếu tôi cắm cao lên thế này thì cái cách nó cắm nó cũng sẽ tương tự như vậy. Cành này là cành cao nhất và cành này thấp, đây là cái gì thấp hơn và nghiêng ra phía sau. And number 3 is always coming or a little bit like this or a little bit like this. Và cành thứ ba luôn sẽ là như thế này hoặc là như thế này ạ. And that kind of things are really very important. Những cái chi tiết nhỏ nhỏ như vậy rất là quan trọng. So I work on groups. Tôi sẽ cắm hai theo nhóm. And what I'm doing now is try to do step by step. Tôi sẽ làm thành từng bậc thang, từng bước. Thank you. Should I ask him to do it? Yes, but can later. Can later. Yeah. One line here. Một đường ở đây. For me, it is of course that one line is coming over here. Nhưng đường còn lại chắc chắn sẽ ở bên này. And be sure that the flowers are deep enough in the foam. Và các bạn nhớ cắm đủ sâu vào trong xốp. This I want to change as well. So, what I've done is my first group over here. Tôi đã tạo được một nhóm ở phía đây. Second group is coming over here. Và nhóm thứ hai hướng về phía bên này. Always opposite. I start with one line here, and then the second line is not coming here. No, second line is coming here. Nhóm thứ nhất ở bên này, nhóm thứ hai sẽ không hoàn toàn nằm đối diện mà sẽ nằm chia ở đây. Then I start with the eustomas. Sau đó tôi sẽ tiếp tục cắm hai cắt tường. It's my second line. Đây sẽ là loài hoa thứ hai của tôi. So, and again, I'm take a look how beautiful the flowers are and which one I can use. So, for example, for me, when I should use this in one time, one moment. Tôi sẽ nhìn vào hoa của mình là chọn cái hoa nào đẹp nhất để tôi cắm hoa làm đường đầu tiên. When I should use this in one time, it is too big. It's not Đối với nice. cái cành này, bởi vì nó rất là nhiều hoa nhỏ, nếu mà tôi cắm một lần hết toàn bộ cành này nó sẽ không có đẹp, nó lớn quá. Look to your flowers and I remove this. Bạn nhìn vào hoa nhé, và tôi sẽ ngắt ra làm đôi. So, and this one will come over here. Cành này tôi sẽ cắm vào ở đây. I need a longer one. Let's see if I have. Tôi cần Yes. một cành dài hơn. This one is nice. I need one who is a little bit longer, as you can see. Tôi cần một cành dài hơn, tôi sẽ chọn cành này để nối ra phía trước một xíu. Because this line and this line must be more or less in the same length. Bởi vì cành bên này và cành bên kia phải có cái chiều dài gần bằng nhau. As you can see, what I'm doing now is just creating a beautiful line. Bây giờ tôi sẽ cắm thành các hoa, các tường này thành một đường thật đẹp phía bên này trước. And be sure that there is always enough distance between your varieties of flowers. Và nhớ là bạn giữ khoảng cách giữa những cái loài hoa bạn cắm vào. This is nice flower. And this is number 3. Và đây sẽ là cánh thứ ba. I will show you later, one moment.
Xong tôi sẽ đưa cho các bạn xem, các bạn đợi một xíu. And the very, very small ones, I always remove. Và cái búp nó rất là nhỏ thì tôi sẽ cắt đi. Because this flower, this small one, can hang very quickly. So I always remove it. Bởi vì những cái búp nhỏ này sẽ héo rất là nhanh. You see, this is okay. And take a look very well to the flowers because that's important. Tôi sẽ phải nhìn vào cái hoa mình chuẩn bị cắm thật là kỹ. So of course my first line from the Lysianthus, the ostoma, is here. So the second line will come opposite. That's in this direction. Same with Anthurium, one line and one line. Và đường hoa cát tường thứ nhất của tôi nằm ở đây, thì đường hoa thứ hai của tôi sẽ nằm bên này. Tương tự với hoa hồng môn, một bên này, một bên này. Remove this small one, it's not nice. Cái hoa nó không đẹp thì bỏ đi. And take leaves off Và nhớ là các bạn ngắt những cái lá ra. here as well. You see, you can do it later, no problem. But too many of these leaves mean that the flower drink too much, and it will not be perfect for the flower. Để một hai lá thì không sao, nhưng khi bạn để lá quá nhiều, lá sẽ hút hết nước và hoa nó không có tươi được. So, let's see if I can create the perfect line. So, I will show you just one moment. Here it is coming. I pressed the water out, sorry. You see what I did? My first line, 1 and 2, with Anthurium. This second line, one line with ostoma and one line. You see? Các Now, bạn thấy được không ạ? Đường hoa tôi cắm hoa hồng môn một đường ở đây và một đường ở hướng này. Hoa thứ hai là hoa cát tường, một đường ở đây và một đường ở hướng đối diện phía này, nghiêng phía này. when my main lines are there, I start with some greens. Khi đã cắm các hoa chính vào, bây giờ tôi sẽ bắt đầu bằng lá, tiếp tục bằng lá. For this, I want to use this one. I want to use some aspidistra leaf. Và một ít lá dong nữa. And even beautiful asparagus. Và cả lá cỏ đuôi chuột. So what I'm doing now is next to the anthuriums here, one down under, same as yesterday with the wedding bouquet, you remember? Tôi sẽ làm tương tự như cái bó hoa cưới ngày hôm qua, nếu bạn còn nhớ. Cái cành đầu tiên của tôi sẽ cắm phía dưới cái hoa hồng môn. And maybe a number 3 here, over here. And every time I go a step smaller, shorter inside the foam. Và tôi sẽ cắm thêm một cành thứ ba. Mỗi lần cắm, tôi sẽ cắm cho cái cành tiếp theo nó sẽ nằm sâu hơn, thấp hơn là cành trước. And be sure that the flowers are really deep enough in the foam. That's so important. Và các bạn nhớ là cắm đủ sâu vào trong mình. You see what I did? I followed this line with the anthurium and here as well with these ones. Như ở trên đây tôi đã thêm một đường vào ngay phía dưới cái hoa hồng môn ở bên này và một đường ngay cạnh hoa hồng môn ở bên đây. So then I will use the trick which one I use many times. But for me it is a fantastic way to cover up my foam. Tôi sẽ gợi gấp cái lá này, tôi dùng cái cách này rất là nhiều ạ, để che cái phần xốp của tôi. Okay, I will start with a group over here. Tôi sẽ bắt đầu cắm một nhóm ở bên kia trước. 2 and number 3 here, one group. Một nhóm. Where do I have to put my second group of this one? Các bạn nghĩ tôi cái đường thứ hai, nhóm thứ hai của cái lá này tôi phải cắm ở đâu ạ? Bên nào ạ? Tell me. Chị lên đây chỉ đi chị. Oh no. Come. Sợ. Lên đây chỉ đi chị. Show me. Đây. Show me. Come. Đừng ngại nha. Come on Không now. có cái gì mà ngại. No. She has to come. Come. Where? Ở đâu chị?
Here, here, there. Perfect. You know it. Thank you. Đúng rồi. Cảm ơn chị. Don't be afraid for me. Các bạn đừng sợ tôi. But it means that I have to place them on this, in this way. And again, I will show you. You see? One line, one line. So this is one group, and it shouldn't be here. No, it should be here. In this line. Các bạn thấy cái lá của tôi đặt như thế này, một đường nghiêng như thế này. Cho nên lá này của tôi không thể đặt chéo hoàn toàn một đường chéo như thế này được, mà phải là đường này. Bạn thấy không ạ? Yep. Okay. Then I continue with placing leaves. So I have here some beautiful, as well. But I will start with, for example, this one, these beautiful palm leaves. Bây giờ tôi sẽ dùng tiếp tục bằng việc cắm lá khác vào. Tôi sẽ cắm lá cọ trước. And 3. 3 lá. So I can place it over here, but I think it's better to place it over here, that it is really in a corner, like this. Tôi có thể đặt vào phía bên này, nhưng mà tôi nghĩ đặt vào bên kia, cắm vào tiếp bên kia sẽ đẹp hơn. And slowly I'm going deeper and deeper to my foam. Và từ từ tôi sẽ che và đi vào sâu hơn phía trong xốp. Then I have the beautiful ferns. Sau đó tôi có cái lá tùng rất là đẹp này. I have to place something over here, on this side. This one. Phía bên này tôi cũng cần lá để che lại. And I will show you this one moment. Bạn đừng I want to chị finish this ferns, and then I will show you what I did. Okay, here it comes. You see, and slowly I fill up my foam here and go deeper and deeper to the center of my arrangement. Các bạn thấy là từ từ tôi sẽ lắp dần cái phần xốp của mình và đi dần dần vào bên trong xốp, vào trung tâm của xốp. And again, this is one group and this is a group. You see, here and here, here and here, here and here. Một nhóm, hai nhóm, một nhóm, hai nhóm, một nhóm, hai nhóm. Một nhóm here. One group, two group. One group, two group. Okay. So actually the base of my arrangement is here. Là phần nền của cái bình hoa của tôi đã xong. Then I have some beautiful yellow orchids. Sau đó tôi có một ít lan. And one rose. Một ít lan màu vàng ở đây. So I place them in the central place, in the middle. Tôi sẽ cắm cành lan này ngay phía trung tâm của miếng xốp. And put them deep enough in the foam. Và các bạn nhớ cắm sâu vào trong xốp. And this afternoon you all will make an arrangement, and I am checking all the flowers if they are deep enough in the foam. Chiều nay khi các bạn thực hành cắm hoa bình thì tôi sẽ kiểm tra từng bình hoa xem thử các bạn cắm vào có đủ sâu không. And I'm doing this on this way. Take a look at my finger. I place my finger here, just above the foam. Và tôi sẽ làm như thế này ạ. Tôi sẽ cầm để ngón tay tôi vào ngay vị trí ngay phía trên miếng xốp. Then I pull it out, and then you can see it is this deep in the foam. Nếu nó sâu vào chừng này là được. And when it is not good, you will get less points of me. Nếu nó không đủ sâu thì bạn sẽ bị trừ bớt. You see what I'm doing? Be sure that everything is clean. I place it in and then direct in this. Các bạn nhìn cách tôi làm nhé, tôi sẽ làm sạch cái phần thân hoa trước, sau đó bỏ vào cái chỗ tôi muốn cắm và đẩy cho nó thật sâu vào. One big group Một with nhóm lớn ở flowers. trên đây. One. Then I start with my beautiful Drazena.
Sau đó tôi sẽ tiếp tục với lá bách hợp. I make one group over here, shorter of course, shorter as the orchids. Tôi sẽ làm một nhóm ở đây và đương nhiên nó sẽ thấp hơn cái phần hoa lan. 1, 2. Of course, 2 on the other side. 2 lá bên này thì sẽ có 2 lá ở phía bên kia. And dirty leaves like this, you have to remove. Và những cái lá dơ hoặc là hư như thế này các bạn phải lấy ra. And this is also something I will watch very, very well this afternoon. If everything what is inside the arrangement is clean. Và những thứ như này tôi cũng sẽ kiểm tra vào buổi chiều ạ. Những cái lá hoặc là những cái hoa mà các bạn cắm vào trong bình nó phải sạch và đẹp. You all will get more than enough beautiful flowers, so the arrangement this afternoon must be perfect. Các bạn sẽ có rất là nhiều hoa để cắm vào bình chiều hôm nay, cho nên là cái bình cắm của bạn phải thật là hoàn hảo. Now, again, I want to show you. You see what I'm doing? Slowly, I close all the holes in Các my bạn thấy không ạ? arrangement. Từ từ tôi đã lấp hết những cái lỗ trống trên mặt xốp trong bình hoa của tôi. Yeah? And when you follow these rules, it can't go wrong. Nếu các bạn tuân theo cái quy luật này thì các bạn không thể làm sai được. Then I have another important group of yellow roses. Sau đó tôi có thêm một nhóm, tôi sẽ có thêm nhóm hoa hồng. So, for me it's a little bit empty here and also on this side. So, of course, I start with my roses over here. Bây giờ tôi nhìn bên kia thấy có One. vẻ trống và bên này cũng vậy, cho nên là tôi sẽ cắm hoa vào bên đó trước. And be sure, I work in triangles. Be sure that all the flowers are in the triangle. Và tôi làm ở đây tôi cắm theo hình tam giác, cho nên các bạn cố gắng đảm bảo những cái hoa cắm vào hình And tam with giác. the triangle, I mean this part till this part. Yes, and this part till this part. A little bit out is not a problem. Maybe I can put them even a little bit deeper. That's not any problem. So, better. Ví dụ như đây là một hình tam giác, thì cái phần hoa này hồi nãy của tôi nó hơi đưa ra nhiều quá thì tôi sẽ cắm bớt lại một chút xíu cho nó đẹp. And be sure that the flowers don't touch each other. When they touch a little bit, it's not a problem, but it can't be like this, that for example, that this flower will come over here. Và các bạn cố gắng đừng có để cho hoa nó chạm nhau quá nhiều, đụng nhau một chút xíu thì không sao, nhưng mà khi nó chạm nhau quá nhiều như vậy, can you put it back again? Khi nó chạm vào quá nhiều như thế này thì là không đẹp. I will do that later on in another arrangement, like this, but that's something else. In this case, the flowers should be free from each other. Theo cái cách cắm này thì hoa nên tách ra khỏi nhau, có cái khoảng cách giữa từng hoa. That Còn means- chút xíu nữa tôi sẽ làm một bó hoa khác thì cách As you cắm can khác. see, this one is deeper. I will show you. This one is deeper in the foam Cái hoa as này the tôi other sẽ ones. cắm gần sát vào cái phần xốp hơn, tôi cắm sâu vào phần xốp hơn là những cái hoa còn lại. And so I try to create the perfect arrangement. This one, short, leaves off, Đây là một hoa rất là, tôi cắt rất là ngắn, tháo hết và tước hết and be lá. sure that the flowers are deep enough in the foam. Và nhớ cắm hoa thật sâu vào trong xốp. And maybe can be very nice to place one flower a little bit higher, just here. You see, Và có a thể little tôi bit cắm up. thêm một hoa hơi cao hơn một xíu, dài hơn một xíu bên cái phía lên phía trên này. And one more, the perfect line. Of Và course, thêm một đường nữa để tạo thành một đường hoa hồng thật là đẹp. I have to create a second line, and this one will come, of course, for me, here. Và đường hoa thứ hai của hoa hồng đương nhiên tôi sẽ cắm phía bên hướng bên này. You see what I'm doing? One more down. Hoa đó tôi cắm thấp hơn, các bạn thấy không ạ? And one here. And another one. And every time I go deeper and deeper into the central of my arrangement. Và mỗi lần cắm tôi sẽ ra cắm vào sâu hơn vào cái phần trung tâm, cái phần giữa của miếng xốp. This would leaves, remove them because they are not nice. Những cái cánh này không đẹp, các bạn cứ tước ra.
and deep enough in the foam, and that's so important. Và nhớ điều quan trọng là các bạn phải cắm thật sâu vào trong sốt nha. And what I'm doing, I start always like this. Tôi lúc nào cũng cầm hoa như thế này I trước. placed it till this part in the foam. Tôi cắm một chút vào You trong see, viên sốt. like this, and then with Sau đó shocks, từ từ I press it in, and now từ it từ is cắm từng really chút till the vào bottom trong of my foam. cắm từng chút vào trong viên sốt để nó vào thật sâu. Attack here? Heart attack? I hope not. No, I hope not. No. One line and second line. I will show you. Đường thứ hai để tôi đưa các bạn xem. It will be a heavy arrangement. One moment. Tập thể dục. Put the water out. Yes. You see, Các bạn thấy không slowly, ạ? slowly I fill up the last holes of Từ this từ arrangement. tôi sẽ che hết tất cả những cái phần xốp, những cái lỗ xốp còn trống ở trên cái bình đây. Yeah? It's that easy. Rất là đơn giản. Really, it's really very, very easy. Cực Then kỳ I have đơn some giản. beautiful chrysanthemums. Sau đó tôi có hoa cúc vàng. So I start with a smaller twig, never with the big one, always with the smaller one. Tôi sẽ bắt đầu bằng cái cành nhỏ hơn trước, không bao giờ tôi bắt đầu bằng cành lớn trước, lúc nào cũng là cành nhỏ hơn trước. For me, it's necessary to have one line here. Tôi sẽ đặt một cành ở bên đây. And when I think the stem is too big, I remove things. Và khi tôi nghĩ là cành này quá lớn thì tôi cứ ngắt bớt những cái hoa bên dưới ra. Be sure everything is clean. Và những phần cắm vào trong xốp thì bạn phải làm sạch. And again, I work with steps. One step, two step, three steps. Tôi lại làm theo bậc thang, 1 bậc, 2 bậc, 3 bậc. Too big, remove this. Lớn quá thì cứ ngắt ra. And I will show you just one moment. And now I even can use these ones, very short. Tôi có thể dùng một cụm hoa nhỏ xíu như thế này. So. Okay, then I start with my second line. Sau đó tôi cắm đường thứ hai. I have one here, Tôi có một so đường bên này. this will come over here. Nên đường thứ hai của tôi sẽ hướng chéo lên đó. It's one, two, you see, one, two, always deeper. Các bạn thấy không ạ? 1 bậc, 2 bậc. Bậc thứ hai sẽ ngắn hơn bậc thứ nhất. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Number 4 will come over here. And don't make the mistake that you place the flowers too much over each other. When I should place this one here, it is too much. Yeah, Và too các bạn close đỡ to each cắm other. thành một nhóm quá lớn, quá gần với nhau. Nếu tôi đặt cái hoa đó tôi đặt ngay đó thì nó sẽ không đẹp. So this one will come here, and then I only need just one, very, very deep in the center of my arrangement. Cuối cùng tôi chỉ còn thêm một nhóm Deep. cắm thật sâu, thật sát vào trên cái miếng xốp nữa thôi. And these small leftovers, Và mấy cành tôi I đã take nhỏ together. tôi đã tước ra này, tôi sẽ and clean it up. tước sạch cái phần lá nhỏ bên dưới trước. Like this, because I don't throw them away, that's a waste of materials. Bởi vì tôi không có muốn vứt hết đi. Cut it off short, like this. Cắt thật là ngắn. Put them in my hand like this, and I place Cầm vào them trong lòng bàn tay như deep thế này. in the foam Và nhét here. thật sâu vào trong xốp. I will show you. One moment. It's rather heavy. You see, deep in the central here. Các bạn thấy tôi cắm rất là sâu, cái phần nhỏ này tôi cắm rất là sâu vào trong xốp. Như đây. So now I create the perfect line. Và bây giờ tôi đã có thêm một cái đường rất là đẹp mắt ở phía bên kia. So, and this is what I will do in this part as well. A little bit deeper here, and the small flowers, I cut them, and I clean them. Don't tell Nam. Đừng có nói là nam nha. I'm reading too. So, I think it's better. Short and deep in the heart, Cắt ngắn thôi, Here. cắm thật sâu vào trong for xốp. example. Okay, I'm almost finished with this material. Then I take a look what I have more. I have beautiful
green. Oh, here you are. Tôi đã gần xong rồi. Yes. Thank you. Yes, okay. Then I have the beautiful green tricky. Sau đó tôi có một ít green tricky. So I place it over here, one over here, Tôi cắm bông đầu tiên với bên này trước. and take the leaves off. Nhớ là ngắt And ngắn. do not take the do not make the mistake that you do this and this, Và các bạn because đừng làm như this thế is này. too much here. You Bởi see? vì như thế này ba cành này cắm cùng chiều cao là nhiều quá. Các bạn thấy được không ạ? Rất là dài. No, I turn it off. Oh, okay. It's on again. You see? This is not good. So I'm doing one step, two steps. You see deeper, that you can see each stem, each nice flower. Mỗi bông tiếp theo tôi sẽ cắm sâu hơn vào trong xốp. Như vậy thì nó có khoảng cách giữa các bông và các bạn có thể thấy từng bông nó rất là rõ ràng. So when it is here, there must be a hole over here. Yes, it is. Bởi vì ở Very bên này clear. chắc chắn sẽ có một chỗ trống phía bên kia. And when you think such a flower is too big, just take it in your hand and remove some parts of it. Nếu bạn Some- nghĩ là một bông này nó lớn quá thì bạn cứ cầm vào trong cái bàn tay, sau đó ngắt một phần cái hoa ra. Because sometimes a smaller flower is more elegant, is more beautiful. Bởi vì đôi khi các bạn dùng một cái bông nhỏ hơn cắm vào nó sẽ đẹp hơn, thanh tao hơn. So, and I need another smaller one. That can be this one. This is nice. Take off the leaves. The leaves are not nice. Tôi sẽ tìm thêm một bông nhỏ nữa và Maybe ngắt hết lá đi. I make it a little bit smaller. Có thể tôi còn làm cho nó And nhỏ this thêm leaf một xíu should be nữa. off. This leaf should be off. Okay. And then I place this one a little bit higher, because now it gives more deepness in my arrangement. Bông này tôi sẽ cắm cao hơn những bông khác một xí để nhìn nó có chiều sâu hơn vào từng cái cụm này. So I have to check it if everything is okay. Not really. I Bây giờ have tôi to phải kiểm place. tra xem còn chỗ trống nào nữa không. Mọi thứ đã I have to đẹp place chưa? something over here, deep, very very deep, Bên đó chưa được cho nên tôi sẽ cắm thêm and Vào one đó. leaf over here, like this. And then make this group a little bit bigger, and let's see if it is okay over here. I think it's great. I think I tôi make sẽ them- cắm cái lá này ở đây để làm cho cái phần lá bên này nó có vẻ dày hơn. Tôi nghĩ là được rồi. And of course, I use the same leaf here, that the line is a little bit longer, a little bit bigger. Và tôi phải dùng lá cọ bởi vì nó đi cùng cái đường với cái đường này. Đường lá cọ phía dưới này. Okay, I have to place the water out. Ừ. Okay, as you can see, I created more or less the perfect arrangement for me. Và đối với các bạn, như các bạn đã thấy là bây giờ tôi đã xong một cái bình hoa đối với tôi là rất hoàn hảo. Everything is online, everything is group. 1, 2, one line eustoma. Roses here, roses there. This is one main line, main group. Dracena on this side, Dracena on that side. The green trick here and green trick here. Chrysanthemum here, chrysanthemum there. Everything is always crossing. And Tất when you cả các hoa, oh, sorry, tất cả các that's hoa right. và lá đều theo từng đường và từng nhóm rất là chuẩn. Một đường hoa hồng môn ở đây và một đường bên kia. Một đường hoa cát tường thứ hai, một đường hoa hồng, hoa cúc. Một nhóm hoa lan chính và lá cũng theo từng nhóm, hai nhóm. And so I create the perfect arrangement on groups. Bây giờ tôi đã có một bình hoa cắm trang trí bàn theo nhóm, rất đẹp. It's simple and it is clear. Nó rất là đơn giản và rất rõ ràng. And with clear, I mean you can see from a big distance. Everybody, even in the back, they can see the beauty of all the flowers. Và khi tôi nói rõ ràng, ý của tôi là tới tất cả các bạn, kể cả những người ngồi rất là xa đằng sau, khi các bạn nhìn thấy lên, các bạn vẫn thấy được vẻ đẹp của từng cái bông hoa, từng cái loại hoa tôi cắm vào ở trên này. And everything is created in a triangle, you see? Và tất cả One đều theo hình triangle. tam giác, một hình tam giác này. But I can split it in this part is a triangle,
Tôi có And thể this chia part ra như is thế này, triangle. cũng có thể là một hình tam giác. Bên kia And cũng là even một hình tam giác bên này. this part to here is triangle. Is Và cái triangle phần đây in cũng là một cái triangle. hình tam giác nhỏ nữa. Cái cắm này là cắm theo hình tam giác. So, this is one example which one you can make this afternoon. Đây là ví dụ về một cách các bạn có thể dùng để cắm vào chiều hôm nay. Yeah, I hope you like it. Tôi hy vọng các bạn thích. And for me, this is the almost perfect arrangement. Đối với tôi thì bình này gần như là hoàn chỉnh. Okay, thank you. Cảm ơn các bạn. I will place it on the floor that you can take some photos of it here. Tôi sẽ để đây cho các bạn dễ chụp hình. So, okay, next one. Bình tiếp theo. Why is this so moving? It's not a good one. Still breathing on it. No, it is because when I breathe, it is. Try again. No, I don't think. So, can you hear me now? No. Can you hear me now? No. Of course not. This is yours. I had that one yesterday. That one? Yeah. Let's No, try. doesn't matter. Sorry, this is. Hello, this is. Các bạn nghe được không ạ? Yeah. No. It's the. Just use mine. No. I have a strong one, so just No. put it down. This should be. Hello. Yeah, that's better. That's better. Okay, clean the table. No, it's not really better, but anyway. Okay, number 2 I want to make Thứ for hai. you. I prepared already a basket. Ở đây tôi đã chuẩn bị sẵn một cái giỏ. I put plastic inside, Ở trong tôi có đặt một ít nhựa And- là giấy ni lông. and because I'm going to work in the pink and purple colors, I used some purple plastic. Và bởi vì tôi sẽ dùng hoa màu hồng và màu tím, cho nên đây là giấy ni lông, ở đây tôi dùng màu tím. And this is for me now already a part of my decoration. Và cái phần giấy thừa ở đây đang là một phần trang trí của tôi. So what I'm doing now is crunch this a little bit more inside, as you can see, like Tạm this. thời đây tôi sẽ nhồi nó vào trong cái giỏ thêm một xíu. Here as well, and here as well. And maybe more over here. And this one, a little bit more inside. Một chỗ một chút. You see, it's part of my decoration already. Dạ, đây là một phần trang trí của tôi. And that's simple it is. This is Okay, what I do better. very often. Or I use the cellophane, which one is clear, that you don't see it. Or it can be part of my decorating. Nếu không thì tôi có thể dùng ni lông trong để vào bên trong này, hoặc là tôi dùng ni lông màu chọn màu sao cho nó phù hợp với phần trang trí của mình. This is a completely other style. Bình này sẽ theo một cách cắm hoàn toàn khác. This is more the free style. Cách cắm tự do. Oh, I forgot to tell you. Of course, these blocks of foam they are not high enough, so I placed a little part of oasis down under here, and then I placed them in this way in the foam. Tôi And quên nói là vì cái miếng xốp nó sẽ không đủ cao để bạn đặt một miếng từ dưới lên trên này, cho nên tôi cắt 2 miếng nhỏ, tôi để xuống dưới trước, sau đó đặt nguyên cái miếng xốp lớn lên trên đây. And on both sides there is enough space to place water in it. Và ở hai bên đã đủ chỗ trống để nước có thể chảy. And as always, I cut off the corners, Luôn luôn là tôi cắt cái phần but góc. be careful that you don't make holes in the plastic. Nhưng bạn cẩn thận để các bạn không có cắt là tạo lỗ ở trên cái miếng ni lông nha. And that's why I do it like this. And the last part I break. Cho nên là tôi chỉ cắt đến đây rồi phần còn lại tôi để. Under the table. Okay, I start with one flower. Make a nice cutting, it's very important. Tôi sẽ bắt đầu bằng cành hoa chính trước và các bạn nhớ cắt cho thật sạch. And when I place my flowers in the foam, first moment I want to have it over here like this, and then I look to the top. You Khi see?
cắm hoa vào bình, tôi sẽ đặt cái đầu tôi muốn cắm vào miếng xốp chỗ tôi muốn cắm trước, cắm nó xuống một chút, sau đó nhìn vào hoa. And the only thing what I do is watching this part all the time, and then I press it down because my brains know what my hands are doing. You see? Và tay tôi thì cứ cắm, mình não tôi biết là tay tôi đang cắm xuống rồi, còn mắt tôi thì luôn luôn nhìn vào hoa. And I guide my flower in the perfect place, and slowly, slowly, slowly it's go deeper. Và từ từ tôi cắm xuống vào cái vị trí tôi muốn, mắt tôi luôn nhìn vào hoa để đảm bảo nó ở vị trí chính xác. My number 2 flower, this one, will come over here. Cành hoa thứ tôi sẽ hai của tôi sẽ ở bên kia. And again, first I look to this part to see if it is good in the foam, and then I keep on watching this. So Lúc that đầu tôi this cũng is nhìn in vào the cái phần trong perfect hoa spot. trước. You see now it is in the perfect spot, and that's Để cắm vào important. đúng chỗ, sau đó mắt nhìn hoa, từ And từ in cắm xuống. this sâu vào arrangement, trong. I remove some flowers. You see, that's what I'm doing all the time. And this one is a little bit in this position. When I should place it in this, it should go more to this direction. So I look to this, and then I give it the place I want to have it. You see? Cái cành hoa này bị nghiêng, nếu mà tôi cắm thẳng như thế này thì nó sẽ ngã ra như vậy. Cho nên tôi vừa nhìn hoa và vừa cắm và nghiêng nó để cho nó nằm thẳng lên khi tôi cắm xuống. I remove these flowers because I want to have this space free. Tôi sẽ ngắt bớt phần hoa phía dưới bởi vì chỗ này tôi muốn để trống. There I go. One more? Yes, one more. Over here. And one more over here. Okay. So this one will be off, this one will be off, and this one will be off. Because I need to have this part free. Tôi sẽ ngắt luôn hai hoa này ra bởi vì phần phía dưới này tôi muốn để trống hết. And sometimes it's better to take these flowers out, and maybe you can use them in another way. Nên nhiều khi các bạn có thể cứ ngắt hoa ra thì nó sẽ đẹp hơn, sau đó hoa nhỏ bạn có thể dùng vào việc khác. Okay, now I make one big group of the beautiful orchids, and what I'm doing now is creating Ở đây tôi đã tạo một nhóm hoa lan tím rất là a lớn. group of leather ferns. Tiếp theo tôi sẽ làm một nhóm hoa lá tùng. And I make a big group, not as small as I did before, Và ở đây Which- tôi cũng sẽ làm một nhóm lớn chứ không phải nhỏ như là bình bên này. bigger. So one here and one will be opposite. Một nhóm ở đó, một nhóm ở đối diện. And be sure that all the greens are deep enough in the foam, and that's very, very important. Và các bạn nhớ là cắm hoa hoặc lá cũng phải cắm đủ sâu và đủ xốp. Okay, this one as well here. So I created two big groups over here. Tôi đã tạo được hai nhóm hoa lá tùng lớn ở hai bên đây. Then again, I will create a big group with the aspidistra. Lá dong ở đây tôi cũng làm một nhóm. And this leaf I can't use, that's not nice. Và cái phần lá này bị lỗ So, sâu không có đẹp cho nên tôi I sẽ cut it cắt in đi. a way that it is more or less in the same shape, and that you don't see this damaged part. Cắt For cho me, nó- this is not allowed. Tôi sẽ cắt cho nó phần đầu cho nó giống như cái phần đầu của lá, nhưng mà cắt những cái lỗ ở đây để bạn không thấy. As I always say, in all my arrangements, the details are really very, very important. Trong những cái bình cắm của tôi thì các chi tiết này rất là quan trọng. Okay.
I think I have 6 now. Okay, I will place, of course, one over here, deep in the foam. Một lá đầu tôi cũng sẽ cắm, tất các lá này tôi cũng sẽ cắm thật là sâu vào trong miếng sốt. When I have one group over here, there will be one group over here, of course. Đương nhiên là một nhóm bên này thì có một nhóm bên đó. And when I want to have them deeper in the foam, I just take this off. Và nếu tôi muốn cắm sâu hơn nữa thì tôi sẽ cắt bớt cái phần lá phía dưới này. Like this, Như thế này. like that. Remove it, and I can place it deeper in the foam. Tước ra và tôi đã có cái phần thân để tôi cắm vào phía sâu bên trong sốt. So, then I have again the beautiful palm leaves. One Sau tôi lại here, dùng lá cọ. a second one will come here, deeper in the foam. Lá thứ hai ở đây cắm sâu hơn. Of course, opposite will come one more, and 2 more, and maybe number 3. I will show you, one moment. As you can see, now I have to be very careful, that my foam is almost covered up. Các bạn thấy là sốt ở đây tôi đã bắt đầu che được gần hết rồi đó. And that's easy, Và because rất là việc the only để thing rất what I đơn have giản. to do now is fill it up with other varieties of flowers. Bây giờ phần còn lại tôi chỉ cần cắm các hoa khác vào. And in this case, I have some pink roses, and of course I have to look if they are clean and nice. Đầu tiên tôi xem hoa hồng trước và những cái lá nào, cái cánh nào không đẹp tôi sẽ ngắt bớt đi. I start here, Tôi sẽ cắm vào đây. place them deep enough in the foam. That's very, very important. Nhớ là cắm sâu vào trong sốt. Clean them. Remove the leaves This one is- a little bit more down. this one. It's okay. Place it deep in the foam. And I'm not putting them all on the exactly same height, but there must be a little bit difference in. Like this, you see? Và tôi sẽ không cắm cho nó cao bằng nhau vào trong miếng sốt mà tôi sẽ tạo cho nó chiều cao nó hơi khác nhau một chút xíu. On this side, one. And here one more. And as you can see, I placed them really deep in the foam. Đó. Các bạn thấy là tôi cắm rất là sâu vào trong sốt luôn ạ. One group orchids, one group of the Một roses. nhóm lan tím ở đây, một nhóm hoa hồng ở đây. And now it's very easy because I can finish it up with some chrysanthemums. Phần còn lại rất là đơn giản, tôi chỉ cần dùng hoa cúc. And để- I just place them here, again Đặt vào nữa deeper in the foam, almost to the bottom, or some even till the bottom. Cúc tôi cũng cắm thật là sâu vào sốt, có thể là sẽ cắm vào tận phía dưới cuối luôn cũng được. Like this. One over here, deep, deep, deep in the foam. Bạn từ từ cắm thật là sâu vào. And be sure, and that's very important as always, that all the flowers are clean, really clean. Nhớ là phần thân các bạn phải tước lá để làm cho thật sạch. And when you have problems to place, for example, a flower in the foam, Nếu các bạn cảm thấy khó khăn khi mà cắm một cành hoa vào hoặc là cảm thấy Just- cảm thấy cứng thì bạn cứ make a hole, dùng with một the cái thân stem. khác, làm một cái lỗ vào trước, clean this one, làm sạch thân hoa. take this out, and take a look where the hole is, you see, and easily I can
place this Kéo in cái cây that kia ra và hole. cắm hoa vào. Let's see where I have to place one more. I think in this corner. One more. Cuối cùng tôi sẽ đặt ở đây. I can't find it anymore. Nhớ ra là không thấy cái lỗ nữa rồi. And that you see that happens even me. Yes, there it is. And then I will finish it up with some green tricky, and that's only to fill up my oasis. Và những chỗ trống còn lại tôi sẽ phủ bằng green tricky. And I have to place them everywhere, of course. That's logic. Đương nhiên chỗ nào tôi cũng phải cắm vào. It's not a good one. So. Everything what you place in the foam should be clean. Tất cả phần thân mà đặt vào trong số đều phải được làm sạch. And last one over here, deep in the foam, like this. Và bông cuối cùng sẽ nằm ở đây. So, and I finished my arrangement. As you can see, it is a completely other arrangement. It is on groups, but on another way. One big group orchids, one group roses, and one group chrysanthemum. And to finish it up, I used some green tricky. And the greens are on groups. Đây cũng là một cách cắm theo nhóm, nhưng kết quả ra hoàn toàn khác. Ở đây tôi có một nhóm lan rất là lớn, một nhóm hoa hồng, một nhóm hoa cúc, hoa green tricky. Ở đây tôi chỉ dùng để làm lấp những cái lỗ trên xốp thôi, và lá ở đây tôi cắm phía dưới cũng là theo nhóm. Okay, very simple. Rất là đơn giản. Another way to work on groups, different as this one, but very nice as well. Đây cũng là một cách cắm theo nhóm, khác cái cách cắm ban đầu, khác cái kết quả ban đầu, nhưng vẫn đẹp, rất là đẹp. And this is a combination between vegetative and freestyle. Và đây là sự kết hợp giữa cách cắm tự do và cách cắm hoa cây cỏ tự nhiên. Yeah? Yeah. And in my freestyle, I very often use the flowers on groups, as I did here. Và trong cái cách cắm tự do của tôi cũng vẫn thường cắm hoa theo nhóm. Okay, number 2. Bình thứ hai. Not bad. Tệ chứ hả? Okay. Are there questions about this? Các bạn có câu hỏi nào không ạ? Dạ, mời bạn. Chào thầy, chào anh chị em. Là giống như trong cái buổi học ngày hôm qua thì thầy có nói là khi mà mình cắm cái cành hoa vào cái dung dịch rồi thì mình sẽ không cắm lại lần hai. Nhưng ngày hôm nay thì thầy có nói là mình sẽ, nếu như mà hoa nó cứng quá thì mình sẽ ghi một cái cây vào trước, xong rồi đó mình cắm cái hoa vô sau. Như vậy thì cái hoa nó sẽ có bị héo hay không? Tại vì cái lượng oxy nó sẽ đưa lên cái phần hoa của ngày hôm qua hay không? Yeah, okay. Em hiểu ý em rồi. He means that yesterday when you put a flower into the oasis or in the not oasis, the water, you don't take it out again and Okay. put it back because there will be air coming into the stem. But with the flowers, what you did is you cut it, you put it in when you feel it not in the right position, you take it out and put it back in again. Is that But okay? I always do it on another place, not on the same place. That's a very good question, really. Thank Câu hỏi you. của bạn rất là hay, bạn đợi một xíu nhưng thầy sẽ trả lời tiếp. It's a very good question. That's really important, and I forgot to tell. Đây là một câu hỏi hay và tôi quên nói với các bạn. When như I thế want này. to have this in this place, and it is a little bit too much like this, I don't like it. I take it out. Khi tôi cắm vào như thế này và nằm ở một cái vị trí mà tôi không thích, là tôi nhấc nó lên. I can take it out, and I place it not in the same hole but next to it. Là tôi sẽ không cắm vào đúng cái lỗ đó You mà see? tôi cắm vào cái lỗ bên Next to cạnh, it. ngay bên cạnh. Another trick is when I have this one and I want to have it a little bit more to this direction,
I just take a little bit of wire. And I make a hook of it like this. And I place it in the position I want to have it. Một cách khác mà không Just cần like phải nhấc this. ra hoa ra khỏi bình cắm, đó là sử dụng một ít kẽm. Tôi thì tôi dùng một ít kẽm là And now một it's cái in the place I móc và want. cắm vào như thế, đè vào như thế này thì nó sẽ nằm ở cái vị trí tôi muốn. Because I'm the boss, not the stupid flower. Bởi vì tôi là sếp chứ không phải cái bông hoa ngu ngốc này. When I want to have it here, it will be here. Tôi muốn nó nằm ở đây thì nó phải nằm ở đây. Yeah? Yes. Hey, I'm the boss, and you are the boss. When you make an arrangement, you are the boss over the flowers. Khi tôi cắm tôi là sếp, khi các bạn cắm các bạn phải là sếp. Yeah? Are there more questions about this? But when you remove it out and you put it here, isn't it air coming in already? Here in the hole? In the stem. But I do it that quick. I do it that quick. When I should wait too long, yes, there will come air in this. Yes. Anh hỏi là nhưng mà nếu thầy nhấc ra thì là khí đã vào rồi, thầy bảo nhưng mà thầy làm nhanh mà. But when Nhấc ra cắm vào liền, cái này nếu mà cắm nhấc ra rồi lại chờ lâu như thế này. But when I cut it, I place it in the foam, and it's not right, and direct, I place it here, it's not a problem. But when you take it out for half a minute or longer, then you have to cut one more time. Nếu các bạn chờ, nếu tôi nhấc ra và cắm vào liền thì không sao, nhưng nếu các bạn nhấc ra sau đó bạn chờ khoảng chừng nửa phút hoặc là hơn thì các bạn phải làm một đường cắt nữa trước khi bạn cắm tiếp vào trong cái xốp. And then something else. Of course, flowers will last longer when they stay on fresh water, as in the floral foam. Và một điều nữa là đương nhiên hoa sẽ tươi lâu hơn nếu các bạn cắm ở trong nước với chất dinh dưỡng hơn là các bạn cắm ở trong xốp. I'm not sure even if I told you yesterday about the foam, because the foam. Oh my God, sorry. Just cover it. No, this is not working because it is. Okay, here I am again. Sorry. Xin lỗi các bạn. This is the foam. I told you about it, and you can use it like this, or this. That's okay, but never use it like this. I told you. Có một phần ngày hôm qua tôi đã nói rồi là các bạn có thể dùng cái miếng xốp như thế này, hoặc là mặt này, hoặc là mặt này cũng được, miễn là đừng có lật như thế này mà cắm lên phía trên. I didn't told you that for me the Oasis product is the best. Nhưng mà tôi còn chưa nói là đối với tôi thì sản phẩm của Oasis là sản phẩm là dạng là loại tốt There nhất. are many other brands, but are not that good as this one. Có rất là nhiều hãng khác cũng sản xuất xốp nhưng mà không có tốt bằng Oasis. And I don't say that because Oasis is a sponsor of this event. Và thật tình là tôi không có nói bởi vì Oasis là cái người tài trợ cho chương trình này đâu ạ. No, but I really like it that much. Nhưng mà vì là tôi rất là thích sản phẩm này. If I am somewhere in the world and I have to do a big event, big decorations, and they say we have our own brand Oasis, I say I don't work with it. I take it myself. Ví dụ như nếu tôi có làm một cái sự kiện, tổ chức một sự kiện cắm hoa ở một đâu đó ở một nước khác trên thế giới và họ nói với tôi là chúng tôi có một cái nhãn hàng khác cũng làm xốp cắm hoa như thế này, tôi bảo chứ không, tôi chỉ dùng loại này thôi. I have seen it. I have seen it so many times that when I use the cheaper product, or it is a little bit hard, that I can put very difficult my stems in it, my flowers in. Bởi vì tôi đã thử qua rất là nhiều lần khi mà tôi dùng một cái loại khác rẻ tiền hơn hoặc là cái loại cứng hơn để cắm hoa để cho chắc. Or I even had at one time that I was making my arrangement, or with a big group we made a lot of arrangements, and next morning we came and all the flowers are burned. Và có một lần chúng tôi làm một cái trang trí một cái phần rất là lớn, tôi và nhiều người bạn nữa, chúng tôi dùng những cái khối xốp lớn để dùng để cắm, thì ngày hôm sau, ngày hôm trước, ngày hôm sau chúng tôi quay lại hoa nó cháy hết rồi. And that was only because the floral foam was not a good product. And what happened? There was too much salt in this. Lý do là vì cái sản phẩm, cái loại xốp đó nó không tốt và có quá nhiều muối ở trong này. But when they produce this in the factory, they put sugar in it. They a sort of sugar. They put a little bit or sort of bleach in it, and a sort of salt in it. Bởi vì khi họ sản xuất cái xốp này thì ở trong đó họ để một ít đường, một dạng đường, một ít muối và một ít chất tẩy. And when these concentrations are not perfect, you can have problems. Too much sugar or too much salt is not good.
Và nếu cái công thức họ dùng không có đủ, không có đúng thì nó sẽ làm hư hoa. Ví dụ như là nhiều đường quá hay nhiều muối quá đều không được. So imagine we came that morning back in the place where we are working, and we saw all this damaged flour burned because of too much sugar. We could start over with our work. Và vì vậy đó là lý do ngày hôm sau chúng tôi quay lại thì cái hoa đã cháy hết rồi, tức là có quá nhiều đường hoặc quá nhiều muối ở trong đó, chúng tôi không thể tiếp tục được. And that's the reason that I refuse to use other products as the real Và Oasis. đây là lý do mà tôi từ chối không sử dụng những cái hãng khác ngoại trừ hãng này. Okay. Yeah. Are there more questions Còn câu hỏi nào không ạ? about Về hai cái something? bình cấm này hoặc là những điều thầy nói. No questions? Không có hả? Dạ mời anh. He asked if that is for formula, can they put sugar and salt into the fresh water as... No. Dạ, không được. No, never do this. Đừng bao giờ làm Because vậy. you never can do it in the perfect way. That's impossible. Dạ. Hoàn toàn là không thể được, bởi vì anh sẽ không bao giờ có được cái công thức đúng của nó. Use the flour food, this one, because the concentration in this is perfect. Really, this is a very good, because the floral life is also from Oasis, and they really do the perfect job to get the right concentration, sugar, bleach, and even salt in it. Các bạn hãy dùng cái sản phẩm những loại chất dinh dưỡng cho hoa, chứ đừng thức ăn cho hoa, chứ đừng tự pha, bởi vì mình pha nó sẽ không bao giờ đúng công thức, vậy là sẽ làm hư hoa. Thì cái hãng Floral Life này là một nhãn hàng của Oasis, và cái công thức họ sử dụng trong này rất là tốt. That brings me on something else. Nhắc tôi nhớ đến một vấn đề khác. There is one flower who doesn't like the flower food. Có một loại hoa không thích chất dinh dưỡng. That's this one, Là the hoa zebra. đồng tiền. Zebra don't like flower food. Zebra I prefer on fresh water, and sometimes a little drop of bleach in it. Đối với hoa đồng tiền thì tốt nhất là các bạn dùng nước sạch thôi, và có thể châm một giọt rất là nhỏ chất cái thuốc tẩy vào trong đó. Yeah. Một chút xíu thôi nhé. As I want to show you one thing more. These zebras, they were a little bit hanging. They were not that strong yesterday. Dạ, thầy đang trả lời câu hỏi của anh, nhưng có thể là anh từ từ. Cái hoa đồng tiền này ngày hôm qua nó hơi héo, hơi rũ một xíu. So what I did, I wrapped them in a paper. Cho nên tôi đã dùng giấy báo. Cái này thì không phải giấy báo, thầy. Just like this. And you have to be careful that you don't damage the flowers. Just take your hands under it, or I will stay here, sorry. Like this. Put your hand under it, roll. Các bạn quấn và cẩn thận để không có làm hư hoa nhé. Quấn cái hoa vào. As you can see, I cut them off. Các bạn thấy là ngày hôm qua là tôi đã cắt cái Like đường cắt rất là sạch rồi. Like this all together. Then I place them in the vase here and see the result. This morning I took the paper off, and it is strong. Và tôi bỏ nó vào cái xô nước kia. Ngày sáng hôm nay khi tôi mở ra thì cái hoa nó đã cứng cáp trở lại. And that's a trick. They were standing here. So like this. More questions. Còn câu hỏi nào nữa không ạ? Dạ mời anh. I want to ask you how many water we need in the bottom of the flower stand, because I see some flower vase when you put a lot of water to the flower, sometimes it dies so fast, and sometimes I heard some flower need less water only. So can you tell me how many water from the bottom to the flower? Okay, I will tell you. Câu hỏi của anh đây là mình trong cái xô nước hoặc là cái bình nước thì mình cần bao nhiêu nước ở cho hoa, bởi vì có những cái bình anh thấy ở đây là nó rất là cao, cái lượng nước rất là nhiều, và có một số bình rất là ít, và có nhiều hoa cái nấu rất là nước, cho nên rất là nhiều nước, cho nên sau một thời gian ngắn thì đã hết chừng này nước rồi. Thì cái chiều cao mà từ dưới đáy, cái chiều cao của phần nước mình đổ vào từ dưới đáy bình lên trên là bao nhiêu cm? For me, when I fill up my buckets for the flowers in the shop, I fill it up till here. Đối với tôi, xô của tôi ở trong shop thì tôi sẽ đổ đầy đến ngang đây thôi.
And that is for most flowers enough. And of course, you have to refresh the water on a regular basis. In my shop, we did it almost every day. Chừng này là đã đủ cho đa số các loại hoa rồi, và trong shop thì đương nhiên các bạn phải thay nước thường xuyên. Đối với shop của tôi thì tôi cố gắng thay được một ngày một lần. And most of the time, after one day, all the flowers are sold in my shop. But when they are not sold, I take the flowers out, I put them on the table, I clean them, check them, put fresh water in it, I cut the flower again, and then place them back in the bucket. Thông thường sau một ngày thì hoa trong shop tôi đa số là đã bán hết. Tuy nhiên nếu trong trường hợp nó không bán hết thì tôi sẽ lấy hết hoa ra, rửa sạch cái phần gốc ở phía dưới, kiểm tra hoa xem thử có được hay không, sau đó cắt lại và rửa sạch thùng nước, đổ đầy nước đến ngang đây, sau đó bỏ hoa lại vào trong. And when flowers arrive in my shop, before I clean the buckets with water with a little bit bleach in it. Và khi mà hoa đến shop thì cái xô này tôi sẽ rửa sạch trước, tôi sẽ rửa với một chút xíu, chỉ một chút xíu thuốc tẩy thôi ạ. And after that I clean it again with a little bit fresh water, that there is no bleach anymore in the water. Sau đó tôi dùng nước sạch và rửa lại rửa lại xô trước để đảm bảo là không còn thuốc tẩy ở trong xô nữa. Then I will fill up the bucket with water again with the flower food. Sau đó tôi sẽ đổ nước vào và hòa chất dinh dưỡng cho hoa vào trong nước. Yeah. And there are some flowers who don't like much water. For example, a gerbera, always on less water. Even in a vase when you present them separate, don't fill it totally up with water. It's not good. Có những hoa không thích nước, ví dụ như là hoa đồng tiền. Thì với hoa đồng tiền các bạn chỉ cần để chừng này nước thôi. How much? This maximum. Chỉ chừng này thôi. Hoa đồng tiền thì chỉ chừng này thôi nhé. Và kể cả khi các bạn chưng hoa ra cũng vậy, chưng hoa đồng tiền ra cũng vậy, các bạn chỉ cần đổ chừng này nước thôi, đừng đổ quá nhiều, nó không tốt cho hoa. But when you put other flowers in water, like the hydrangea and the roses, they need more water in the vase. Nhưng ví dụ như những loại hoa như là hoa cẩm tú cầu hoặc là hoa hồng thì những loại hoa này cần nhiều nước hơn, các bạn phải cần ít nhất là chừng này ở trong bình. And when I make a bouquet and I put it in the water, I have to be sure that all the stems are in the water. But I prefer as less water as possible because I like to see the water a little bit. But that's personal taste. Và khi các bạn bó hoa, thì khi cắm hoa, cái bó hoa nó vào bình, phải đảm bảo là cái phần hoa ngắn nhất nó vẫn nhận được nước, nhưng mà chỉ vừa đủ cái lượng nước thôi. Sunflowers like this. Hoa hồi hướng dương này. Cut them off. Take as many leaves off as possible. Đối với hoa hướng dương thì các bạn sẽ cắt phần gốc, tước càng nhiều lá càng tốt. Make a nice clean wound and put them in warm water, really warm water. Cắt một cái đường cắt thật là sạch, thật là gọn, sau đó cắm vào nước ấm, nước thật là ấm. And the water must be that hot or warm that you can put your hand in it. When you burn your hand, the flower will be burned. Nhớ là chỉ nước ấm, nhưng mà ấm vừa đủ. Nếu mà các bạn bỏ tay vào mà các bạn phải rút ra vì nóng thì như vậy là quá nóng rồi. Yeah, okay, then something about the lilium. Về hoa ly. I have over there, I think, yes. Ở dưới đó vậy. Yeah, that one, yes. Be careful. It's this one. No, it's this one. Yeah, that's it. Oh, I will take this one as well. With lilium, we have the problem with when we don't remove these. I don't know the English name for it, but. Đối với hoa ly thì mình sẽ có gặp vấn đề nếu mà mình không có tháo cái nhụy này ra. So we have to remove them. Nên thường Be chúng ta phải careful. tháo ra cẩn thận. Because when you don't do this, you will get this kind of spots on the flower, and that's not nice. Vì khi các bạn không tháo ra mà cái nhụy nó vương cái phấn hoa nó vương xuống cái cành như thế này thì nó không có đẹp nữa. When you ever have this on your clothes or on the table, nếu lỡ bị dính vào áo quần hoặc là quần áo, don't try to push it with this, but use a little bit tape. Tape. Do you have tape here? No, I don't have tape here. Just tape and put a tape on it and just take it off with the tape. Cách tốt nhất các bạn đừng có còn cố gắng dùng tay hoặc là dùng khăn lau hoặc là phủi, mà các bạn hãy dùng một chút băng keo dán lên lột ra. Yeah.
More questions? Còn câu hỏi nào nữa không ạ? One more. Yes. You told me the sunflower need the warm water. The normally sunflower really need the warm water, or we just put the warm water for the sunflower bloom, blossom. I always do this. No, I mean like, is it the normally sunflower need the warm water, or you just put warm water for that it bloom faster? No. Maybe. Cái câu hỏi của anh đó là không biết là thầy bỏ nước ấm vào, tức là đối với hoa hướng dương thì lúc nào cũng là cần nước ấm, hay là để nước ấm vào để hoa nở nhanh hơn? You are right in this part, but on the other part, the sunflower needs the warm water to get enough water in the first moment. That's the most important thing. And after that, you can refill with cold water, but never take them out. Never take them out. Tức là cái hoa hướng dương thì mình sẽ cần cái nước ấm vào phút đầu tiên để cho hoa nó mạnh và nó hút nước cho nó dễ. Cái phút ban đầu nó hút nước cho nó dễ. Sau đó khi nó đạt được sau một thời gian ngắn thì mình có thể bỏ nước lại, thêm nước lạnh vào cũng được, hoặc là để nước tự nguội cũng được. And of course, one moment. Of course, when you want to have flowers to get them quickly more open, I always put them on warm water. For example, when I have decorations, let's see, I have a big decoration and all my flowers arrive like this, and I need to have them more open like this. I cut them off, I put them on warm water. Khi tôi cắm hoa sự kiện và tôi cần hoa nở như thế này, mà nếu tất cả các hoa của tôi đều búp như thế này thì tôi cũng sẽ cắt đi, sau đó cắm vào nước ấm. Yeah, and that's what you can do with all kinds of flowers. Which one has to come open more quickly? Only it's a trick, and it doesn't work all the times. Nhưng vấn đề là đây chỉ là một cái mánh thôi, và không phải lúc nào bạn làm cũng được, cũng thành công. And opposite, what I do, for example, when I was in Azerbaijan, where it was really hot, it was almost 40 degrees in summer, sometimes even more. I make the big arrangement, and they are standing outside in the sun. It can't be worse. I put ice in the water. Và trường hợp ngược lại, ví dụ như lần tôi cắm hoa ở Azerbaijan thì vào mùa hè cái nhiệt độ nước đó lên tới 40 độ C, và hoa thì sẽ phầm phơi ra giữa nắng, thì nếu mà nó nở to hơn quá nhanh thì nó sẽ hư. Thì tôi là cách ngược lại, là tôi bỏ đá chung canh hoa. But in the heat like this, the ice will melt very quickly. But I read that the water is colder, and that's what I want. Và với nhiệt độ như vậy thì đương nhiên đá nó cũng sẽ chảy rất là nhanh, nhưng mà ít nhất là phần nước xung quanh hoa, nước mà của hoa nó sẽ mát hơn. Như vậy là đủ rồi. So, but you had a question? No, enough already, because I just want to know the flower bloom quickly, but you told already you just put in warm water. Yes. Every flower, right? Yeah. It's only a trick. It doesn't work all the time. Yes. Okay. Wait. So when you put the flower with the ice, do you put it next to the stem? No. That's because when I have Câu hỏi của Hoàng Anh là ví dụ như cái cục đá thì mình bỏ sát vào cái thân hoa luôn hay là sao? It's a good question. She's a clever girl. Really, she is too good. Cô này thông minh. When I have a big event and I make really big arrangements, I don't do this with small arrangements. That's not needed. Thì khi tôi cắm bình hoa lớn là tôi cắm sự kiện, còn nếu mà tôi cắm bình hoa nhỏ thì cái việc này không quan trọng, không cần thiết. And this afternoon I will show you what kind of containers I use with my big events. Và chiều nay tôi sẽ cho các bạn xem hình, trong đó các bạn sẽ thấy là những cái tôi dùng những cái khay lớn như thế nào để tôi làm hoa sự kiện lớn dạng này. So I have, for example, such a big container, and is this high? Các bạn cứ tưởng tượng là bây giờ tôi đang có một cái khay dài cỡ này, to cỡ đây và cao ngang đây ạ. I put the big blocks of oasis in it, and everywhere I have space to fill up with water. Tôi đặt một cái miếng xốp thật là lớn lên trên, và chung quanh miếng xốp tôi vẫn còn chỗ trống để nước chảy. So when I make this arrangement, there is always enough water in it, and then in these places I can place the ice, not on the oasis. That's not good, and it's even better that the flowers don't touch the ice. It's not good. Và những cái chỗ trống này sau đó tôi sẽ bỏ thêm đá vào.
tốt nhất là các bạn đừng bỏ đá lên trên xốp, và cũng đừng để cho, và tốt hơn nữa là đừng có để cho đá chạm vào hoa hoặc là cành hoa. But of course, when you have this kind of big events, always can happen something. Always one flower can touch the ice or something like that. Nhưng mà một cái bình hoa lớn như thế này thì không phải các bạn không thể lúc nào cũng đảm bảo là đá nằm tách hoa ra được, luôn sẽ có một hoặc hai cành nó chạm vào đá. What happens if it touches the ice? It's frozen. Thì lúc đó nó băng. And a frozen flower, when the ice touch this stem, this part of the stem will frozen. That means no water can come in anymore. Bởi vì khi đá chạm vào cái phần cành, ví dụ như chạm vào chỗ này chẳng hạn, thì cái phần này thôi nó sẽ bị đóng băng và sau đó nước không có chảy lên được nữa. And it looks like that it is burnt, but burnt and frozen has the same. It looks the same. Nhìn giống như là cái hoa nó bị cháy hoặc là bị bỏng, nhưng mà khi cho dù hoa nó bị đóng băng hoặc hay là bị cháy thì nó cũng sẽ bị héo tương tự như nhau. Yeah. More questions? Còn câu hỏi nào nữa không ạ? One more. Dạ mời chú. Thao tác để mình bảo quản hoa trong cái kỳ lễ để chống cái giá lên á, thì nếu mà mình bảo quản hoa trong tủ lạnh, khi mà mình đưa ra với nhiệt độ điều chỉnh không tốt thì nó sẽ bị héo. Còn nếu mà cái kỹ thuật mà để mình đập đá ra, bỏ một lớp đá xong bỏ một lớp hoa, dán một lớp đá, thì nó sẽ bền hơn là hoa để trong tủ lạnh ra. Thì nếu mà công thức đó có thể áp dụng cho được những loại hoa nào, hay là chỉ dùng được mình hoa hồng hoặc là, Tức là mình làm bình thường mình hay làm sao ạ? hay làm là mình dán một lớp đá, đập nhỏ ra, Đập nhỏ dán lớp đá, rồi xong bỏ một lớp hoa, xong dán một lớp đá, xong rải một lớp hoa. xong lại đổ một lớp đá lên, đậy trong thùng kín. Trong bao nhiêu ngày ạ? Thường thì em dùng thử trong em làm 1 tuần thì lấy ra sử dụng cắm trên kệ hoa thì nó rất là ok hơn là khi mình bảo quản hoa trong kho lạnh. Dạ. Nhưng mà vậy là mình sẽ bỏ những cái đá và hoa, từng lớp đá, lớp hoa đó mình làm một chồng như thế này xong mình bỏ vào trong Tức là các bạn như thế này, ở Việt Nam các cái shop hoa đó, các bạn sẽ trải một lớp đá, có thể là đá bi đó, xong các bạn sẽ trải một cái lớp bao bố lên, sau đó các bạn cho một lớp hoa, rồi các bạn lại một lớp bao bố phủ lên để khỏi cháy hoa, và một lớp đá phủ lên như vậy. Rồi các bạn có thể để 1 tuần để chờ lễ thay vì phải mua lễ và giá cao. Thì ý của anh hỏi là cái việc đó nó có dùng được cho những cái loại nào, There is a trick they use here in Vietnam when they use. Yeah. There is a trick here in Vietnam. In Vietnam, where they use small pieces of ice and they make like a carpet of it, glaze of it. So small ices. This one, like drinking ice. Yes. Yes. And they put it on a layer like this. Then they put a piece of paper or plastic or a bag on top. No Then the plastic. flower. No plastics. No plastic bag. A bag. Yeah, a bag. Yes. They put a bag on it. Then they put the flowers on like roses. Yes. And then another layer of ice again. And then the flower, ice and flower. Flower and they and can ice. keep there for A week before they need to use it. Is that Okay. okay? And is there any other flowers they can use with this trick? I think I'm afraid that the flowers will be frozen. Tôi e là hoa lúc đó đã bị đông rồi. But for sure you have more experience in this kind of things as I have. Nhưng mà tôi nghĩ là chắc các bạn có nhiều kinh nghiệm hơn tôi về việc này. And that's every country has its own behaviors in treating flowers. Mỗi nước thì có một cách xử lý hoa và chăm sóc hoa khác nhau. When you have a good result with this, who am I to say it's not good? Bởi vì nếu các bạn làm như việc này, bởi vì việc này thầy không làm ạ, cho nên thầy nói là nếu các bạn làm việc này mà kết quả ra tốt thì tôi đâu có thể nói là các bạn sai được. But I personally never hear about this trick. Nhưng mà So tôi for me thì it's chưa bao new. giờ nghe cái cách làm như thế You này. see, I also can learn from you. Có thể là tôi có thể học được điều này từ các It's bạn. true. Yeah. Ở Việt Nam các bạn shop hoa có rất nhiều cách sáng tạo để giữ cho hoa trước cái ngày lễ. Trong cái ý của bạn có một cái câu hỏi nữa. Có thể bỏ trong kho lạnh hoặc trong những cái thùng kiểu như là refrigerator kiểu như vậy đó. Thì khi mà bỏ ra cái nhiệt độ ở bên ngoài nó rất là cao, thì ông có cái cách nào để khắc phục là khi nó đang lạnh như vậy đó mà bỏ ra ngoài, thì có cái cách nào đó để cho cái hoa nó không có bị sốc nhiệt hay không?
So the question, we had this before, and that when we bring a flower out of the cold room, the cool room, the difference, temperature difference between the inside and the outside would be really great, especially in warm countries like Vietnam. Is there any way to help the flowers from getting that because of the differences? No. Không có cách nào. No. Sorry, no. Dạ, xin lỗi, không có cách nào. No. Yesterday I told you already that on the moment you cut a flower in the glass houses, you put them in the cool room or in the shop, the dyeing process is starting. The only thing, when you place it a long time, too long time in the cool room, the dyeing process and the process of coming open is continue. Only you don't see it. On the moment you store roses, for example, for 5 or 6 days in the cool room, you take them out, they will boing, they come open. And that's because normally a rose stay 6-7 days. So that's the maximum time, more or less. Of course it will stay for 2 more days, sometimes even 1 day, but 6 days, 7 days life of a rose, even when you keep it for 2 weeks in the cool room, when it's 2 weeks in the cool room, after 1 hour it will hang. I can guarantee you. Ngày hôm qua tôi đã có nói với các bạn là ngay cái giây phút mà các bạn cắt cái hoa ra khỏi cành, hoa đã bắt đầu chết dần rồi, đúng không ạ? Thì khi các bạn bỏ vào trong kho lạnh thì nó cũng như vậy thôi. Cho dù các bạn có bỏ vào trong đó 2 tuần, đương nhiên nó sẽ tươi trong vòng 2 tuần đó, nhưng mà trong vòng 2 tuần ở trong kho lạnh, hoa vẫn tiếp tục chết dần. Và khi các bạn đem ra, bởi vì hoa hồng bình thường nó chỉ có thể có thể tươi được trong khoảng từ 5 tới 6, nhiều khi maximum thì là 7 ngày thôi. Thì khi các bạn đem hoa ra, ví dụ như bạn bỏ hoa hồng trong kho lạnh trong vòng 2 tuần, thì trong cái thời gian đó bạn không thấy vì nó không có nở bung ra, nhưng hoa vẫn đang tiếp tục chết. Cho nên khi các bạn đem ra thì chỉ trong vòng 1 hoặc 2 giờ đồng hồ là hoa héo mất rồi. Dạ, nở bung ra là héo. Okay, let's stop now. We have a break. After the break, we can continue with some questions because I think it's very important to answer all your questions. Bây giờ chúng ta sẽ nghỉ một chút 15 phút, sau đó khi các bạn cứ chuẩn bị câu hỏi, sau khi quay lại các bạn đặt câu hỏi, tại vì tôi nghĩ là cái việc trả lời những câu này đối với các bạn là rất là quan trọng. Hello. Okay, there was one. I think you had a question Hồi nãy before tôi nhớ break. là có một bạn giơ tay để định hỏi đi với bạn phải không ạ? Có ai? Dạ chị. Theo kinh nghiệm mà em đã từng kinh doanh hoa tươi ấy, thì là không bao giờ em lấy những cái hàng mà qua ướp đá, bởi vì như thế nó có thể là khi mà bỏ ra thì mình cắm nó tươi ngay lập tức đó, nhưng mà về nhà là khách hàng là hoa đấy là không thể dùng được và mình sẽ bị mất uy tín, bởi vì hoa ướp đá nó chỉ là dành cho những dạng là thương lái họ bình thường, họ hay cho ướp một lớp đá một lớp hoa và chuyên chở bằng xe chở lạnh ấy, để ra nhắc các cái đầu mối chợ để giao hàng cho khách, là thường những cái đấy là hàng không dùng được, hoa ướp đá là không dùng được. Nên mình muốn chia sẻ kinh nghiệm là nếu mình kinh doanh hoa thì phải nói với bên đầu mối là không được giao hoa ướp đá, đấy là không dùng được. Còn là nếu mà nói về hoa mà sử dụng ở trong nhà lạnh ấy, hoa ở trong nhà lạnh thì mình đã từng đi lấy hàng và mình đã từng vào những cái nhà lạnh thì mình thấy là họ bảo quản hoa bằng cách là trong đó ở dưới cái nền của nhà lạnh là có nước và hoa cũng được để trong nước, cho nên là sẽ không bị khô hoa, mà cái nhiệt độ trong đấy lúc nào nó lạnh nhưng nó vẫn có cái độ ẩm để bảo quản hoa. Tất nhiên là hoa đã qua xử lý nhà lạnh thì tất nhiên nó sẽ không được, độ bền nó không được cao, nhưng mà mình cũng lên gọi là lấy những cái mức độ là mình để cái hoa tươi nhưng mà để lạnh trong thời gian ngắn thì mình về mình sử dụng nó sẽ là đẹp hơn. Đấy là cái kinh nghiệm của mình thôi, chứ còn không lên sử dụng hoa ướp đá, bởi vì mình phải hiểu rằng là đá nó là cái nhiệt độ nó rất là thấp. Khi mà hoa mà đã để với cái ướp với đá như thế, thứ nhất là cành và lá của hoa nó sẽ bị ngấm nước, coi như là không khác là mình giết chết nó. Lúc đó thì coi như là mình làm lạnh để cho nó đông luôn, cho nó tươi lúc đấy thôi. It's too long. Ý của chị là She can't remember anymore. Nhưng mà cho em hỏi là cái lúc mà chị nói là xử lý qua nhà lạnh á, thì cái phần hoa mà ngấm vào nước, tức là toàn bộ hoa đều ngâm trong nước? Không phải, mà dưới chân, mình thấy là dưới chân họ ngâm trong nước, và một số loại là họ sẽ phủ lên những cái dạng như vải hay là bao bố gì đó để cho nó
không bị khô mặt hoa, nhưng mà dạ. chủ yếu là trong cái nhà lạnh lúc nào ở dưới họ cũng có nước và rất là ướt, ẩm ướt, nhưng mà Cái đó sẽ họ không dùng nước nhiều vào quá nhiều vào hoa. Có hai ý mình sẽ tóm tắt cái việc này bởi vì mình rất hiểu cái việc này. Bạn muốn nói thế này, bạn đã thấy một trong những cái mô hình mà các cái nhà bán sỉ người ta để hoa trong kho lạnh thì người ta sẽ ngâm hoa vào trong để vào kho lạnh và ngâm hoa ở trong xô nước. Ở trong cái kỹ thuật làm hoa lạnh thì để kho thì nó gồm có độ lạnh, nó gồm phải có xử lý khí ethylene và điều thứ ba là người ta phải xử lý độ ẩm. Thì bạn đang nói đến yếu tố đó và bạn muốn chia sẻ với các bạn là dù như thế nào đi nữa thì không nên sử dụng hoa ướp đá hoặc hoa đã xử lý qua nhà lạnh, không đúng quy trình. She is saying that as a dealer, because she was a dealer with fresh flower before, so she was a wholesaler. She wouldn't buy such flower that was used in the technique where they would have layers of ice and then flowers and ice and flowers, because it's, then by the end it wouldn't be good anymore. Yeah. And it would stay fresh for a while, but not. And as she would rather buy the one that they kept in the cold room, the cool room, in which they always have fresh flower of water on the floor or on the buckets That's or bad. something. And also they will Stop. She told me that she have water on the floor in the cool room. That's the worst thing what you can do. Never ever make the floor wet. Be sure in a cool room that always the floor is dry, because the water will go up in the flower and it will stay in the flower, and after a couple of days the flower will fall down because it's rotten. Trong trường hợp này thì có thể là mình dùng xô, trong xô có nước nhưng mà sàn ở trong phòng lạnh luôn luôn khô, không được sử dụng sàn ướt, bởi vì khi sàn ướt thì hơi nước nó sẽ bốc lên và nó đọng lại phía trên hoa, thì sau một vài ngày hoa nó sẽ bị thối vì hư ở phía trên và nó hư, úng nước ở phía trên và nó hư. Yeah? The worst thing is water on the floor in the flower shops. Cho nên là không gì tệ bằng cái phần nước giờ đọng ở phía dưới sàn, ở trong nước đầy ở sàn ở trong phòng lạnh. Yeah. And of course this happened all the time. We know this, but try to reduce the water on the floor till the minimum. Thì trong cái chỗ mình giữ hoa thì rất là khó để không có bị dính nước ở dưới, nhưng mà phải cố gắng để hạn chế nước và dính đọng dưới chân sàn càng nhiều càng tốt. Câu này xin phép được trả lời một chút, là khi mà bạn hỏi như vậy đó, bởi vì trong cái kỹ thuật để cho người ta sở dĩ tại sao các bạn mua hoa farm là hoàn toàn hoa lạnh mà không sao, bởi vì tôi đã nói rồi, thứ nhất là hoa phải là ở trong lạnh, thứ hai là họ phải đo cái độ ẩm. Khi mà sàn có nước thì khi mà cái máy lạnh nó sẽ chạy gió, nó thổi như thế này thì cái hơi ẩm nó sẽ quanh, nó bám hết cái kho lạnh như này vào, nó lại rớt nước xuống, nó lại làm vào hoa. Cho nên khi mà bạn nhìn ở đâu đó mà chúng ta truyền thông cho nhau những cái sai về mặt kỹ thuật căn bản thì là nó rất ảnh hưởng đến nhau. Nhưng mà rất là cảm ơn bạn. Cho nên khi các bạn để ở kho lạnh hay là trong nhà các bạn đó, thì nếu các bạn ra ngoài những cái nơi mà chuyên nghiệp á, các bạn mua cái đồng hồ để đo cái độ ẩm nữa, chứ không thể nào nước tràn lan trong kho như thế chỉ làm héo hoa thôi, làm cho hoa nó còn tệ hại hơn. Dạ, cảm ơn anh. Rất nhiều câu hỏi đây mình có thể. Dạ, có thể là mình. Rồi, xin mời anh Tân ạ. Sẵn đây mình cũng chia sẻ với các bạn cái cách ấp đá như hồi nãy bạn này nói là không nên xài hoa ấp đá. Cái cách hồi nãy bạn Thái chia sẻ là những cái hoa đó là mình làm cho sự kiện, với cái cách ấp đá của bạn Thái nói thì mình để bông, nhưng mình sự kiện cần liền đó, bông nở không bao giờ có, mà làm sự kiện bông phải nở là mới đẹp. Cái cách của bạn Thái ấp là sẽ bông sấy ra, các bạn không cần xử lý gì hết, chỉ cần một lớp đá lớp bông là để một tuần, nếu mà làm sự kiện mở ra bông nở, lá không hư, bông không dập. Cái đó là cái trạng thái là đá nó đặt đi rồi, nó làm cho cái hoa nó ngủ đông đi, chứ không phải là mình ốp xử lý qua cái kho lạnh gì thì đem ra bông nó sẽ hư hết. Cái cách ốp này như các bạn dùng cho ngày lễ cũng rất là tiện, để được cả tháng. Cái đó là mình chia sẻ, cái đó là mình ở đây từng sử dụng rồi, với mình chỉ cho nhiều shop ở các tỉnh, rất là ok để mà làm sự kiện và để lâu cho những ngày lễ, chứ không phải là không được dùng hoa ốp đá nó khác với lại hoa để phòng lạnh nó khác nhau, các bạn nên nhớ là vậy. Cảm ơn các bạn. Chúng ta như thế này, ông Sorry, bà can we when we have discussion, you ask me
and she translate and then I give answer. Dạ. Otherwise, it's a big discussion in the bây giờ room. tại vì mình It's not đang possible. thảo luận với thầy, cho nên là nếu mình đặt Đúng câu rồi. hỏi thì mình hỏi lên thầy. Đúng Anh với lại là các bạn nói từ từ, em có thể là anh Khang không cần So- phải nói lại, nhưng mà em cần nghe cho nó rõ, cho nên các anh chị nói từ từ để em nghe. Em không phải trong ngành If you- nói từ từ để em nghe, để em chưa hiểu là anh đang nói là kỹ thuật của anh này hay là kỹ thuật của chị này thì dạ. Với lại là đặt câu hỏi, dạ, nếu mà càng tốt thì mọi người làm ơn đặt câu hỏi cho thầy luôn đi. Thầy là If một you chuyên want, gia, cho if nên you want xin to anh have a chị- discussion with yourself, it's okay. But then I go out. Tại vì Yeah? nếu bây giờ mọi người có thầy ở đây, nếu mọi người muốn tự thảo luận với mình thì chắc để thầy đi ra để mọi người thảo luận cho nó dễ. Bởi vì thầy đứng trên này, mọi người nói một loạt tiếng Việt mà không có liên quan đến thầy, em không thể dịch được thì nó cũng hơi khó. Okay. Dạ, cho nên bây giờ chắc mình mời câu hỏi trước đi. What was the question? Anh có câu hỏi không ạ? Experience, he's sharing Just experience. tell me. I need to learn as well. Vậy em xin đặt câu hỏi với thầy là như ở bên Hà Lan hay các nước châu Âu á, người ta có sử dụng cái kỹ thuật mà gọi là cho hoa ngủ đông chứ không phải gọi là ốp hay để trong phòng lạnh hay không ạ? Is there any technique you use in Holland that is like hibernating? Flower, like sleep, like the bears that sleeps in the winter. Cái kỹ thuật đó dùng như thế nào anh? Yes, cũng- yes, that Dạ, is something. có một cách. You mean the breeders? Đối với những người mà những cái vườn ươm hoặc là những nhà In the trồng cây greenhouses. á hả anh? Không, Trong- cái trong- đó trong nhà là lồng dạng á. như bên đây là các tiệm hoa đồ, một số ít người biết thôi. Thật sự cái cách ốp đá như vậy vì không có điều kiện, chỉ sử dụng như là một cái cách thô sơ thôi, chỉ xài đá bào, trải một lớp đá trong một thùng xốp, trải thùng xốp đó phải đục một lỗ ngay góc để nghiêng cho nước nó chảy ra, cứ một lớp đá một lớp bông. Khi bông lấy về từ nhà vườn không cần xử lý gì hết, cứ để nguyên vô, cứ một lớp đá một lớp bông, cứ mỗi ngày á, đá nó chảy tan hết mình thay, châm đá vô từ từ, ngày nào tan nhiều mình châm đá vô. Như vậy đá nó sẽ đặt lại làm cái bông hoa nó cứng, nó ngủ đông trong trạng thái ngủ đông chứ không phải là trạng thái dùng phòng lạnh hay hơi lạnh để mà giữ bông tươi nữa. Coi như nó đông lạnh luôn rồi. Đúng, nó đông luôn, mà khi mình mở ra bông sẽ rất là đẹp. Frozen. Xin lỗi, tức là cái của anh nó sẽ khác với anh này một cái là anh giữ cho đá nằm đủ lượng đá ở trong thùng luôn và nó đông cái hoa luôn. Cứ một lớp But now cứ again, một you lớp have đá là một discussion. lớp bông. No, I'm just asking Yeah. to make sure I have Yeah, the because translate the there correct are one also for you. people who can't understand the Vietnamese. They are Cambodian, so they have to Yes, read in English. yes, I know. Yeah? I just make sure Okay. he has a translator as well. So his question is this: there's a hibernation technique in Vietnam that they kind of frozen the flowers. Yes. So they put it in the box. The box is they don't. Yeah, that we call it pre-fresh roses. Pre-fresh roses. Yes, they can Right, stay so- forever. Yeah. Yeah? No, That's what no, he they, meant? they kind of put the flowers really thin layers of ice down below Yeah. in that box. Then the flowers, then the ice, but it would be different than the technique that he talked about. Yeah. Because then every day, they would replace the melted Ice? with new ice. So they keep that like that they can keep like that for a really, really long time. But with what purpose? Nhưng mà anh giữ lâu như vậy để làm gì anh? To keep the flowers longer life? Thật sự là giữ lâu là khi mình làm sự kiện á, lúc nào mình cũng cần những cái bông nở to nó đẹp, mà khi hàng mình mới lấy về không bao giờ nuôi nở được như vậy. Chỉ mình giữ như vậy trong vòng tuần mình mở ra cái bông nó nở rất đẹp. Nó hay một cái là đá mình đập vô thẳng mặt bông dù màu trắng ra bông vẫn không hề dập, vẫn đẹp, lá không hề hư, để mình xài cho sự kiện. Với là cái giá thành bông lễ ở Việt Nam thường gần lễ rất cao. Nhưng ví dụ như vậy thì cái bông đó có để được lâu không anh? Nếu mà xài sự kiện thì biết rồi, mình có thể làm trong vòng 2-3 ngày mà chỉ sử dụng trong vòng 2 tiếng đồng hồ thôi hay 3 tiếng thôi. Như vậy là đạt yêu cầu quá là ok rồi. Vậy là hoa ngũ đông về hết được bao lâu anh? Anh thường giữ vậy bao lâu? Hoa ngũ đông nếu mà bên đây là mình giữ được lâu lắm là thời gian mình thử là 1 tháng chứ chưa thử hơn nữa. Yeah. So what he does that for events or holiday. For event or holiday, they need a lot of flowers that are blooming. So yes, what they do is that they put it like that, and he can keep that from days to maximum. He tested one, and he can keep it for 1 month. And of course, when they bring it out, it can only last it's very beautiful, and it can put the ice, small pieces of ice on the flowers, even with the white roses, but it doesn't damage the flowers. And after it, when he put it out, it will bloom, but it can only stay for 2, 3, 4 hours at most. Yes, of course. Dạ, Logic. dạ, đương nhiên là như vậy thôi. Tại là ý là hoa của anh thì nếu mà dùng cách đó thì nó chỉ được 2-3 tiếng vậy thôi. Không phải là 2-3 tiếng, nếu mà mình dùng cách đó mình để thời gian ít 1 hay 2 tuần thì có thể mình làm cái sự kiện á,
nó để được 1-2 ngày. Thì khi một sự kiện lớn có thể mình làm 3 ngày 3 đêm. Tức là nó vẫn But- để được but- 2 ngày, 3 ngày 3 đêm hả? Sometimes when they put it, they keep it for 1 week. The flowers after that, the flowers can last for 2 or 3 days. Yeah. But I don't know why you do this. For me, it sounds very strange. Because the price for the flowers on the holiday days will be much higher. So they buy it before 1-2 weeks Aha, that's it. beforehand. So Okay. it's cheaper and then keep it like that Yeah. for the Okay. holiday. It's up to you. We don't do this in Holland. Dạ, nếu không ở Hà Lan thì chúng tôi không có làm như When thế này. when we need, please, attention, please. Mọi người ơi, dạ mọi người giữ yên lặng một xíu. When we have big events and we know that it are special days that the prices are higher, we calculate it in our flowers so the price will be higher for our clients because they know, for example, in days like Christmas, in days like Mother's Day, days like Valentine, that the prices are higher. So they know. So the event when it is on 14th of February in Valentine's Day, the price of the whole decorations will be higher. That's part of the deal. We don't do this kind of tricks with ice, never ever. What we do, sorry. Tại vì hồi nãy anh cũng giải thích cái ý của anh đó là mình làm như thế này để cho những cái ngày sự kiện, ví dụ như giá hoa mà nó lên cao quá thì mình làm như thế này thì mình sẽ mua hoa ban đầu với giá rẻ hơn, rồi sau mình để. Thì thầy có nói là ở Hà Lan thì người ta không có dùng sự cách như thế này, bởi vì họ vẫn sẽ tính toán trước cái số lượng họ đặt cần bao nhiêu và sau đó họ đặt với cái bên nhà cung cấp. Tuy nhiên là cái người mua hoa người ta cũng biết là cái giá trong những ngày đó nó sẽ cao. Người ta cũng biết là trong những ngày đó giá sẽ cao, chứ họ không có tính toán tới cái chuyện là họ phải làm sao để tăng cái mức lợi nhuận lên, mà họ cứ mua giá cao như vậy thôi. Tại vì khách hàng cũng biết những ngày như là ngày Valentine hoặc là những ngày lễ tình nhân hoặc là ngày Giáng sinh hoặc là những ngày lễ như vậy, những ngày cần nhiều hoa, khách hàng sẽ biết giá sẽ cao, cho nên là mua hoa giá cao cũng không vấn đề gì. Thì ở Hà Lan họ không có dùng cái cách này. What I do when I have a big event, when I have a big event and I need 10,000 or 20,000 or 50,000 roses, I go to a breeder and I said, I need that variety of rose. I want to have it open in this size. So let's say this, because I know I have to work with it, and the day after is the event, and then it is more open. So I ask the breeder to breed them or to cut them on the moment they are more or less this big. And then I know I have the perfect rose because he is cutting it on the latest moment and he knows exactly how to cut and when to cut. And I ask this big, not small, and then I can use it on a perfect way, and I even guarantee that it will last for 4 or 5 days when it is open. Not any problem. Ví dụ như tôi tổ chức một sự kiện và tôi cần khoảng chừng 20-30 ngàn bông hồng chẳng hạn, thì tôi sẽ đến cái vườn cái nhà trồng hoặc là nhà cung cấp và tôi nói là tôi cần cái hoa đó nở như thế này, để khi cái ngày tôi dùng tôi sẽ mua trước cái ngày đó thôi, và để cái ngày tôi dùng thì sẽ nở ra thêm một chút xíu nữa, cho nên hoa nó sẽ không búp như thế này hoặc là nó không nở quá to hơn. Thì cái nhà vườn họ sẽ biết cách làm như thế nào để họ cắt cái hoa đúng lúc để hoa nó được vào như này, thì tôi sẽ không mua trước đó. Bởi vì cái nhà vườn thì họ biết cách cắt và họ biết cách chăm sóc cái hoa để nó nằm đúng cái vừa đủ nở như thế này thôi, chứ còn không mua trước về để phải ướp rồi này kia vậy. For example, 2 or 3 years ago, I needed 150,000 of gerberas. Ví dụ như cách đây 2-3 năm thì có một lần tôi cần 150.000 cái hoa đồng tiền. So we went to 3 breeders because one don't have these quantities, and chúng tôi phải đến 3 nhà cung cấp bởi vì một vườn thì họ không có đủ hết cái số lượng này. And I told them that they have to be on transport for 2 days at least, and then I have to use them for another so many days. Tôi nói trước với họ là cái số lượng hoa này nó sẽ phải di chuyển trong vòng 2 ngày đến cái địa điểm mà tôi cần. Sau đó tôi mới cắm. I told him for what I needed these flowers, and he was taking care of the perfect flower for me for my event. So breeders know much more about the flowers as we do. So that's their job. Cái nhà cung cấp, cái nhà vườn họ sẽ biết cái cách chăm sóc hơn, thì tôi chỉ nói với họ những nhu cầu mà tôi cần, là tôi dùng ngày nào và cách tôi di chuyển ra sao như thế nào đó, thì nhà vườn họ sẽ hiểu cái cách chăm sóc hoa cái giai đoạn trước đó hơn là chúng ta. Họ sẽ cắt vào cái lúc cần thiết hoặc là cái lúc thích hợp, sau đó họ gửi cho mình. Yeah? Được chưa ạ? Okay, more questions? Còn câu hỏi nào nữa không ạ? Sẽ có micro chạy dưới, anh chị cứ đặt câu hỏi. Dạ, bạn Ân Quy. Dạ,
Xin Nói hỏi lớn câu chút hỏi nha. thứ thế này là nhiều lúc mình thấy mình nhiều nơi sử dụng bông hồng á, xử lý bông hồng xong có nhiều nơi là lấy mình xịt phun nước trên mặt bông, vậy ảnh hưởng như thế nào? Và với lại cái loại cách thứ hai là nhiều nơi xử lý bông xong á, trút bông người xuống dội can nước lên trên thì nó có ảnh hưởng như thế nào không? Chút bông xuống đổ nước lên trên hả? Dội nước xong bỏ lại bình. Yeah, okay. He has to take there are two tricks that they use here. One is that cái bình là cái bình màu vàng mình hay xịt hoa phải không? One is they use kind of spray to spray water, fresh water on the flowers, especially the roses, to keep it fresh. That's one. And does it affect the flowers? The second way they use is they take the flowers out of the vase, turn it upside down, then push water down, and then turn it up, put it back to the vase again. Does it work? And does it have any effect? Yes and no. Yeah, có và không. Because when you use the flowers, when you spray the roses and special white or pink ones, very easily they can get these brown spots. Khi mà anh phun nước lên trên hoa và nhất là hoa hồng á, thì nó let's sẽ see. dễ bị If I have some is in your arrangement. yeah, there was. Let me check if I can find one. Oh, inside. Where? Inside. Where There's a inside? lot inside roses that is. Yeah. Oh, one moment, I'm coming. Cái này đợi một xí. I smell lots of. Ah, yeah. This will happen, and this will happen. Yes. Take a look. This will happen when you spray the roses with too much water. Nếu bạn phun quá nhiều nước lên trên hoa hồng thì nó sẽ bị như thế này. Yeah. And of course, when it is very warm, you can spray the roses a little bit because it's not bad because it will dry up very quick. But Nếu mà does it have trời- results? In my opinion, no. Nếu mà trời nóng quá và trời nóng mà ấm quá thì các bạn có thể phun lên, bởi vì phun một ít lên, bởi vì sau đó nước sẽ khô rất là nhanh. Nhưng mà theo tôi thì cái cách này không có được tốt lắm. For me, the best result is make sure that the stem is clean, make a nice wound, be sure that there is enough fresh water in it. That's the best thing. Đối với tôi, cách tốt nhất vẫn là làm thật sạch thân. Sau đó cắt một đường thật là sạch, thật là gọn như thế này, cắm vào nước lạnh. This Cắm will vào happen. nước sạch. This will là tốt happen nhất. when you spray with too much water. Nếu các bạn phun quá nhiều nước thì nó sẽ bị nâu và bị thối bị ủng cái hoa như thế này. The flower will rotten. Yeah, we'll give it to the other ones. They can see. I don't need the flower. Yeah. So, of course, you can spray a little bit. Of course, but be careful with it. Đương nhiên là các bạn có thể phun nước lên nhưng mà ít thôi và bạn phun cẩn thận. Because the better thing for most flower, I say most flower, is the high humidity, and that's what you reach with spraying. Và bởi vì cái cách để bảo quản hoa tốt thì thường mình cần có một cái độ ẩm khá là cao. Wait, Yeah. that's best or bad for the flower? What? Of spraying. No, It's bad. high humidity. High humidity is not good for flowers. Sorry. Cái độ ẩm cao như là ở nước mình nó không tốt cho hoa. Và khi các bạn phun quá nhiều nước lên thì nó còn làm cho nó ẩm hơn nhiều nữa. For plants, for example, when you have a beautiful phalaenopsis, it's good to spray, but not on the flowers, only on the leaves. Đối với một số loại hoa, ví dụ như ở đây hoa lan hồ điệp này, các bạn có thể phun nhưng mà đừng phun trực tiếp lên mặt hoa, mà phun phía dưới lá thôi. And when you spray them with the shine, for example, that's a problem because the flowers will be nice, but you close the leaves because they can't breathe anymore because the shine is oil. And when there is too much oil on it, they can't breathe anymore. Và cái bồn bình phun bóng mà các bạn sử dụng á, thì nó phun vào nó rất là đẹp, rất là sáng. Tuy nhiên là nó sẽ đóng hết tất cả những cái lỗ thở của lá, cái mặt lá như thế này, và lá sau đó sẽ héo và hư rất là nhanh. Yeah? Được chưa ạ? Còn câu hỏi nào nữa không ạ? Questions? Có câu hỏi nào không ạ? I think he had some questions. Cái lan hồ điệp này, có nghĩa là ngày Tết ở Việt Nam mình sử dụng rất là nhiều cái lan hồ điệp. Dạ. Bây giờ cái cách chăm sóc và cái lượng nước để mà đảm bảo cho cây nó tốt, khỏe và hoa bền, đấy là cái em muốn hỏi cái ý kiến.
he's concerning about this orchid, this Phalaenopsis. Yes. So in the Vietnamese holiday, the Lunar New Year, we use this a lot and sell a lot of this to the clients. They put it in their houses. So is there any way to keep the flower fresh and beautiful and keep the tree strong and nice? Well, it's the same with the cut flower. This is a plant, and the plant, the flowers will come open, and you can't stop the process with opening. That's not possible. The plant decides how he's coming open. Đối với cây trồng như thế này cũng tương tự đối với như với hoa cắt, là khi đã có nụ thì từ từ hoa nó sẽ quyết định là nó nở thì nó nở thôi. Bạn không thể ngăn nó nở được. Yeah? And I can give you an example. I can't stop my age. Every year I'm older. I can't stop this. It's the same with plants. It's the same with flowers. Giống như cây thì cũng giống như người mình thì cứ càng ngày càng phải già đi, và cây cũng càng ngày càng phải già đi hết trơn. Chứ không có cách nào dừng lại. Mà câu hỏi bạn là các bạn điều chính xác. And ý là nó có một cái dưỡng chất gì để phun lên. Is there any crops, any trees, or anything to keep the plant fresh and really beautiful? why should you do this? Why? I don't understand this. Sorry, I'm me. This is a plant, and a flowering plant is going to flower till the end, and then start again. You can't extend the process. That's not possible. I can't stop myself when I am. Sorry, translate. Shh. It is so as simple as this. You can't stop processes of dying, of growing, etc. Bạn không thể dừng bất kỳ một quá trình nào, quá trình lớn lên hay quá trình chết đi, bạn không thể dừng bất kỳ một quá trình nào trong những thứ này. I give you an example. In my family, I have a brother and I have a sister. Trong gia đình tôi có một anh và một chị. Yeah? My brother has beautiful big a lot of hair. I don't have. This is a process. I can't stop it. Anh tôi thì đầu tóc rất là đẹp trai, rất là nhiều tóc, nhưng mà tôi thì ở trên này chẳng có cọng nào. Nhưng mà đây là cái quá trình của tóc tôi không thể dừng nó lại được, tôi không thể cản nó được. The same when I'm getting old, I'm getting rimples everywhere. I can't stop that. I want, but I can't. Same Giống with như the khi tôi flower. già You thì tôi sẽ can't có rất stop là the nhiều. process. Giống như khi tôi già tôi sẽ có đồi mồi, bắt đầu đồi mồi nó mọc khắp nơi, và đây là cái chuyện tự nhiên, tôi không thể dừng cái việc này được. Đối với hoa cũng như vậy thôi nó sẽ héo, nó sẽ tàn, không có cách nào ngưng được. And of course, when they store me for a long time in a cool room, I'll be even beautiful when they take me out. But only for one day, then I'm rotten. Giống như nếu mà bây giờ cho tôi ngủ đông đi, đặt vào phòng lạnh ngủ đông thì tôi sẽ giữ được mãi cái vẻ trẻ trung như thế này. Nhưng mà lôi ra tôi khỏi phòng đó thì tôi sẽ già đi trong vòng một ngày rồi chết. It's the same. It's the same. Dạ, hoa cũng như vậy, tất cả mọi thứ đều như vậy. So, don't try to keep the flowers for a longer period. Treat them well. For example, a Phalaenopsis like this. The best thing is to put. Moment, I have here Translated. Cho nên là đối với hoa, bạn đừng cố gắng nghĩ tới chuyện mà kéo dài cái tuổi thọ của nó, mà hãy đối xử, hãy chăm sóc cho nó thật là tốt. Với như hoa lan như thế này thì chúng ta có thể cut it off. I cut off the flower here. Yeah. Hoa đây tôi cắt mất rồi. What I did, maybe you can see that there is here is one eye. They call it an eye here. Wait. This one. This Dạ. thing. Khi tôi cắt cái hoa này thì ở đây nó còn một cái mắt ngay đây So cái cành này. this one was off flowering. So now here can come more new stems with flowers. Thì cái cành hoa này ở đây tôi đã cắt mất rồi, nhưng mà hai cái mắt này từ đó nó sẽ ra thêm một cái cành nữa. And the best thing is when you have this one with flowers like this, put it in the water till here for half an hour.
That's all, cách that's it. cách các bạn có thể làm đó là ví dụ như cái cành bình hoa, cái chậu hoa này thì các bạn có thể cắm nước vào tới ngang đây và cho đến được khoảng chừng half an hour, Half an hour. nửa giờ không hơn, Maximum. mà maximum là nửa Then giờ thôi. Take it out, let the water, all the water go out. Then you can place it on the place where you want with the beautiful flowers and leave it for at least 1 week without water, no water. Sau đó lấy nó ra và đặt lên cái chỗ mình trưng. Sau đó 1 tuần sau đó là không thêm nước nữa. Hello. Yes, what? You want to ask me something? Dạ, bạn muốn hỏi gì ạ? No? Okay, let me keep it here. Vậy thì im lặng. Thì sau đó các bạn lấy ra và đặt lên chỗ trưng, thì sau đó các bạn để 1 tuần và không thêm nước, không tưới nước cho nó nữa. And when for example, when now the flower is out, one time in a month you give it a little bit water. One time, and not in the water, but a little bit water every time, a little bit water, because when this plant is dry, it gives him power to flower. Và sau đó cứ 1 tháng thì bạn tưới nước 1 lần và chỉ tưới một ít nước thôi, chứ sau đó mình không có ngâm hoa nữa, không có ngâm nguyên cây như vậy nữa. Bởi vì cái cây này khi khô thì nó sẽ trổ hoa mạnh hơn. And this is more or less with all flowering plants. When they flower, you give them a little bit more water. When there are no flowers in it, give them as less as possible water. Và đa số các cây đều như vậy, khi mà nó đang trổ hoa, nó ra hoa rồi thì mình đã tưới thêm nó thêm nước cho nó. Nhưng mà khi nó chưa có hoa, mình muốn nó nở hoa thì mình sẽ để cho nó khô hơn. When there are no flowers in the plants and you give them too much water, what will happen? The greens, the leaves will grow, but no flowers. When you give them less water, the leaves will not grow that fast, but the flower is coming. It's Đó a là trick. khi nếu mình tưới nước nhiều thì lá nó sẽ ra nhiều và nó tươi và nó xanh, rất là nhiều lá, nhưng mà không có hoa. Còn nếu mình muốn nó ra hoa thì mình để cho nó khô một chút thì lá nó sẽ phát triển vừa thôi, nhưng mà nó sẽ trổ hoa ra. Yeah, more questions about this? Còn câu hỏi nào không ạ? Trình sáng nay còn 45 phút nữa. Dạ, thầy Chắc là đủ còn cho- cắm hoa nữa. Dạ, then let's start Có with lẽ the là arrangement. chúng ta phần Ok. câu hỏi dừng lại. Các bạn vẫn tiếp tục đặt. Rưỡi trưa nay sẽ có rất nhiều câu hỏi hay ở đây, thầy sẽ tiếp tục trả lời. Bây giờ thầy sẽ làm bình hoa. Sorry, what? No, I don't like it. Thầy không những cái loại hoa mà mình cố gắng mình giữ lâu, giống như cái hoa mình để không phải là hoa bất tử, mà cái hoa mình đặt vào dùng trong quá trình nào đó, xong rồi sau đó nó tươi mãi mãi á, hoa tươi mãi mãi á, thì cái dạng đó là thầy không thích ạ. Đó là thầy thích những gì tự nhiên thôi, ví dụ hoa khô thầy cũng không thích, hoa giả thầy cũng không thích. Cho nên là những câu hỏi này, tức là nếu các bạn muốn kéo dài tuổi thọ của hoa thì đối với thầy đây không phải là một câu hỏi hay. And do you know why I don't like that flowers are less too long? Các bạn có biết tại sao tôi không thích hoa tươi được quá lâu không ạ? You have an idea? Chị biết lý do không ạ? Em nghĩ có 2 lý do và bản thân em cũng không thích. Cái thứ nhất là nếu mà mình dùng những cái kỹ thuật đó thì cái thứ nhất là lúc mà mình deliver cái flowers cho khách hàng á thì nó sẽ không được lâu. Nghĩa là đó là mình đưa cái sản phẩm kém chất lượng cho khách hàng. Cái thứ hai nữa là nó thể hiện là mình những cái kế hoạch về hoa, rồi cái kế hoạch bán của mình ấy, nó nói chung là mình bán chưa được. Đấy là tại sao mình lại cứ phải giữ thêm hoa từ ngày này qua ngày khác. She thinks there are 2 reasons why you don't like to keep the flower longer than it is. The first reason is that when you deliver the flowers to the clients, it wouldn't be lasted for long, and it would be rotten or hanging very quickly. The second reason is that it proves that your planning and your selling is not good. That's why you need to prolong the flowers in the shop. That's not what I mean. No. Không, đây không phải là cái điều mà I tôi muốn tell nói. you how I work. Tôi đã nói với các bạn cái cách tôi làm việc rồi. When a client is coming to me and he or she asks me, can you make a nice arrangement for the birth of a girl? Khi khách hàng đến với tôi và nói với tôi là cho bà hãy cắm cho tôi một bình hoa cho sinh nhật của một cô bé. So most of the time I have to deliver it in the hospital or at home. Leave it in the hospital. Bring it. Dạ, thì thường những hoa như thế này tôi phải đem tới, tức là một bé gái mới chào đời thì có thể là tôi sẽ đem tới bệnh viện hoặc là tôi đem tới nhà.
So for such an occasion, I choose flowers which one can last long. Thì những trường hợp như vậy tôi sẽ chọn loại hoa mà nó tươi được lâu, nó giữ được lâu. And in Holland, clients know that when I make an arrangement in foam or I make a bouquet, it can last for 1 week, maybe 10 days maximum. Ở Hà Lan thì khách hàng biết là khi tôi bó một bó hoa hoặc là cắm một bình hoa cho họ vào trong xốp thì nó sẽ giữ được khoảng chừng 1 tuần hoặc là tối đa là 10 ngày. And I always give guarantee to my clients when it is, for example, for the birth, from a child, whatever, or for a birthday, I can give them guarantee for 7 days. Khi tôi làm một bình hoa như thế này cho sinh nhật, gọi là cái ngày sinh của một cô bé chẳng hạn, thì tôi sẽ đảm bảo với khách hàng là cái bình hoa này sẽ tươi được trong vòng 7 ngày. When it doesn't last for 7 days, they can come back and I give them new flowers for free. Khi mà nó không để được trong vòng 7 ngày thì họ có thể quay lại và tôi sẽ cắm cho họ một bình khác miễn phí hoàn toàn. But when I have to decorate for a wedding, that's only for one night. Nhưng khi tôi trang trí cho một cái lễ cưới chẳng hạn thì tôi chỉ cần 1 đêm thôi. So I give them the guarantee as long as the party is, and I don't care if it is till 12 o'clock or till 4 o'clock or till 5 o'clock in the morning, I don't care. I give them the guarantee that the flowers will last for the party long. Và tôi không cần biết là cái bữa tiệc nó sẽ kéo dài bao giờ lâu. Ví dụ như bữa tiệc có thể kéo dài tới 12 giờ đêm, 4 giờ sáng hay là 5 giờ sáng, tôi vẫn có thể đảm bảo được cho khách hàng là cái chuyện hoa trang trí này sẽ kéo dài được đến hết bữa tiệc. And I easily can do that because I use a little bit more open flowers, but in the perfect quality. Và tôi có thể đảm bảo được điều này bởi vì tôi sẽ sử dụng hoa đã nở rồi, nhưng mà hoa chất lượng cao. And for a funeral, for example, we use more open flowers. It's only for the funeral. The day after the funeral, they can be dead, no problem. On the moment, it should be perfect. Và với hoa cho lễ tang cũng vậy, hoa trong lễ tang cũng phải là hoa nở. Và ngay vào trong lễ tang thì nó phải đẹp, có thể ngày hôm sau nó nghe héo ngay lập tức không sao. Nhưng mà vào cái ngày mà diễn ra lễ tang và ngày hôm đó thì nó phải thật là hoàn hảo. So, but something else, I don't like, for example, that flowers last longer as 1 week, for example, cut flowers. Tôi cũng không thích cái hoa cắt cành mà kéo dài được quá hơn 1 tuần. And it's because I want the clients come back and buy more flowers. Bởi vì tôi còn muốn khách hàng quay lại shop và mua thêm hoa. And in Holland, it's quite normal that you buy every week flowers. Và bình thường ở Hà Lan thì đây là một chuyện rất là bình thường, là ngày nào bạn cũng đến shop hoa để mua hoa. It's more or less a tradition that the men are buying every Friday or Saturday, the weekends, they buy flowers for their wives or for their girlfriends. Đây là chuyện rất là bình thường, ví dụ như là mỗi tuần, đây là thành truyền thống luôn, là người đàn ông sẽ đến shop hoa ngày thứ Bảy, ngày thứ Sáu đến shop hoa để mua hoa về tặng cho vợ hoặc là tặng cho bạn gái. So it's not, we have flowers everywhere. In my own house, I have flowers in the living room, I have flowers in the kitchen, I have even 1 flower in the bathroom, in the restroom, and I even have 1 or 2 or maybe sometimes 3 flowers. In my case, 3 flowers, always 3 flowers in my bedroom. Ở Hà Lan thì chúng tôi trang trí hoa nhiều, tôi luôn có hoa ở trong phòng khách, trong phòng bếp, đôi khi có 1 hoặc 2 bông trong nhà tắm, và trong phòng ngủ của tôi đôi khi cũng có 1, 2 hoặc 3. Phòng ngủ của tôi thường luôn có 3 bông. And even when I'm not at home, like now I'm for 2.5 weeks I'm in Vietnam, there are flowers in my house. Và kể cả khi tôi không có ở Hà Lan, ví dụ như bây giờ trong 2 tuần này là tôi hoàn toàn ở Việt Nam, thì vợ tôi vẫn mua hoa. One of my friends, he's a very good florist as well. He is delivering every weekend flowers to my wife. Và tôi có một người bạn rất là thân, anh này cũng là florist giỏi, thì tuần nào anh cũng đem hoa tới nhà tôi. So last weekend I said to him, I want you to bring a big bunch of peon roses. Peon roses, yes. Ví dụ như tuần trước anh bảo anh ấy là tuần này anh đem cho tôi một bó thật là lớn hoa mẫu đơn đến nhà. That's because I know that my wife like them very much. Bởi vì tôi biết là vợ tôi rất là thích hoa này, cho nên tôi đặt anh ta là đem cho tôi tới nhà tôi một bó. And this is normal in Holland. Và điều này ở Hà Lan rất là bình thường. More questions? Còn câu hỏi nào nữa không ạ? No? Okay. Then I will start with this arrangement. Bây giờ tôi sẽ tiếp tục cắm hoa nha. I have a beautiful vase. Ở đây tôi có một cái bình thủy tinh.
I have a beautiful vase and I put some wire in it. And the wire inside the vase is just for decorating. Tôi sẽ có một ít kẽm mà bỏ vào trong cái bình này để trang trí mình. Let's see how it looks like. Perfect. Oh. Well done. Terrible guy, sorry. Then I prepare some oases. As you can see, I put my first leaf in here. Second leaf, I turn around like this. And I have to be sure that you don't see the foam anymore. So my third leaf will come over here. I just press it in like this. Then I turn this around, just like this. I take another leaf, press it in here. Alo, nghe được không? I press it in here and I turn this around. Lá tiếp theo tôi cũng sẽ quấn vào như thế này. Just like this. You see, my floral foam is here and you see here. And now I have to press it carefully in the vase. Ở phía trên, phía dưới bạn có thể thấy xốp, nhưng mà bây giờ thì bên chung quanh thì không thấy nữa rồi. I have to remove it because I make it a little bit too big. Nó hơi lớn, không. I didn't see this, sorry. So, I will start again. One over, like this, here, here, and I will press it again in the foam, like this. Turn it around, like this. Let's see, this is good. And the last one over here. Tôi sẽ quấn lại tương tự như thế này. Okay. And now it should fit. Bây giờ có lẽ chắc là vừa rồi. I hope. Tôi hy vọng. Yes, I have to do this. I have to press it a little bit because I have to put flowers in it. And when I put the flowers in it, it will go down. So it can't be too small. Tôi không thể làm lỏng quá được. Đây tôi phải ép một chút. Nhưng mà nếu tôi làm quá lỏng thì khi tôi cắm hoa vào nó sẽ rớt xuống. And this is really, you have to do it very carefully. Và cái này thì bạn phải cắm rất là cẩn thận. For me, it's not allowed to see the foam. Yêu cầu của tôi là không được nhìn thấy xốp. You see, now it is going. And I can't press it too much. That's perfect. A little bit more. So I have to fill it up with water now. You see the oasis? You don't see this. You didn't see this. Bà thấy xốp thì bà coi như chưa thấy đi. No water anymore. Doesn't matter. I have to fill it up till here with water. That's the meaning. Đấy lại là tôi phải đổ đầy nước lên trên đến ngập cái miếng xốp. So what I have now, I have some beautiful white roses. Bây giờ tôi có một ít hoa hồng trắng rất đẹp. I cut them off and I press them in the foam. Tôi sẽ cắt và cắm vào bên trong xốp. I remove the leaves. Lá tôi tước bớt đi. And one by one, I press them in the foam. Và từng hoa một tôi sẽ cắm vào trong miếng xốp. And I can't put them too deep in the foam because then they come down under. You see them, and the problem is when I press them through the foam, there is coming oasis in my water, and that's what I don't want. Và tôi không được cắm quá sâu, và khi tôi cắm sâu quá thì một là cái cành hoa sẽ đi lòi ra khỏi cái xốp này, bạn có thể thấy được. Thứ hai là nó sẽ ép và làm một ít xốp sẽ rớt xuống cái phần nước và nó không đẹp nữa. And because I put a lot of water in this one, the flowers will get enough water. Sau đó tôi sẽ đổ đầy nước vào trong bình để hoa có thể không ngấm đủ nước. You see what I'm doing when I
put my flowers in the foam. First I measure, and then I place them in the place where I want them, and then I'm looking only to the flower because the flower should be here. Các bạn để ý cách tôi cắm là như thế này. Đầu tiên là tôi nhìn hoa, đặt hoa vào vị trí mà tôi muốn, đo hoa, sau đó đặt hoa vào vị trí tôi muốn. Và đầu tiên tôi sẽ nhìn xuống cái góc chỗ hoa tôi đang cắm, xem thử nó làm đúng chưa. Sau đó nhìn lên hoa và từ từ đâm nó xuống. So I'm looking to the flower and I just press it in that it is in the same height. Tôi cứ nhìn phía trên hoa và từ từ kéo nó xuống để nằm đỡ canh cho nó đúng vị trí phía trên này. A little bit too short, sorry. Because I want to have them all on the same level. That's my goal in this moment. Mục tiêu của tôi ở lúc này đó là cho tất cả các hoa này nằm cùng một vị trí, một chiều cao. Oh, too long. You see, every time I have to measure. This is Mỗi too lần short. cắm vào tôi đều phải đo hoa trước. It's too short. How is it possible? That's better. So I make a nice big group of flowers. Tôi sẽ làm một nhóm lớn hoa hồng ở trên này. A little bit more down, this one a little bit more down. I have one more. And sometimes I have to cut it a little bit shorter, but only a half a centimeter. Đôi khi tôi chỉ cần cắt ngắn hơn theo khoảng chừng nửa cm nữa là đủ. So because I want to have them close to each other, and this one is here, you can see this one should be here. I just use the trick to, why I do use orange? Here, orange. What? I don't know. Because you have orange over there. I'm stupid. I confuse my flowers. I should use, well, I improvise, no problem. I should make another arrangement. I should use orange flowers because I have everything in orange and yellow here for this vase. You just So keep white. I make mistake, no problem. Nice combination, white and orange, I always say then. Tôi là dùng nhầm hoa bởi vì ở đây tôi đã chuẩn bị sẵn hoa màu vàng và màu cam, nhưng mà không biết tại sao mắt mở sao mà lại chọn hoa này cắm lên trên đây. Thì không sao, bây giờ mình lại ứng biến tiếp. Màu trắng và màu cam đi với nhau cũng đẹp. White and orange can be a very good color combination. Wait, I forgot to translate this. Hồi nãy bè hoa này ở đây tôi muốn đặt ở vị trí này. Bây giờ nó lại nằm ra như thế này, cho nên tôi sẽ dùng mánh với cái kia kẽm này. What I'm doing now chỉnh vị trí lại. here, I press them together, like this. Tôi sẽ dùng dây kẽm quấn quanh như thế này. Just like this. And it is the meaning that these flowers are close to each other. And on the same time, this is a part of my decorating. Bởi vì tôi muốn những cái hoa này nằm sát thành một cụm ở trên đây. Và bây giờ thì cái phần kẽm này cũng là một phần trang trí của tôi. Like this. Okay. So I have to change the plan now. I have phải to đổi make kế another hoạch rồi. arrangement. But no problem. đề. Then we will use some. You can still use some flowers over there. What? You can still choose some flowers over there. Yeah, I know. Let me think. Các bạn chờ một chút. I will make a crazy. Are there more of these yellow ones?
Are there more of these ones? Còn lan hồ điệp ở phía Yeah. dưới không em? Bên kia. Lan vũ nữ bị điên. Tới lượt Hoàng Anh. Moment. Sorry, I have to take a look. One moment. Các bạn đợi thầy một xíu ạ. No, that's for here. Can we use this? Tại vì cái lan phụ nữ này thì nó không có đốm. Dạ không, cái này không có. Ý là anh đang dùng cái này anh không có thấy. Thầy đang dùng. À, lan hoa khác rồi. Không dùng lan phụ nữ. Six. Can you give me one more class of this one for me? Yes. Một cái bình không thôi. Okay. It's okay. I manage. They understand. Okay, I will make another combination because I like to make a beautiful arrangement for you. So Tôi vẫn muốn làm cho các bạn một bình hoa thật là đẹp, cho nên bây giờ tôi sẽ phối màu lại. what I'm going to do now is press this one through the through the oasis. Let's see. Yeah, there he is. Bây giờ tôi sẽ bình hoa này tôi sẽ cắm phía bên này, đâm vào miếng xốp, đâm xuyên qua lá. Same length. Cùng một chiều dài nhé, đường thứ hai ạ. And sometimes I have to even make a hole with my knife in it. Nếu cắm không được thì lấy dao đâm một lỗ trước. Hoa này mình gọi là hoa gì ạ? Dạ. Orchids. Sao lắm địa lan gì? How much water for that vase? This. Do I have more of these? Here. But it's in here. Yeah, Do you need it for the later arrangement? Yes. I take some more. One moment. Improvising is my profession, actually, I have to say. Nghề của tôi là nghề phải ứng phó. Tôi hay nói như vậy. And what I always do, even when I make a mistake like I do now, I will not tell my clients. Kể cả khi tôi phạm sai lầm, ví dụ như thế này, tôi cũng không bao giờ nói với khách hàng. Because I can tell my clients what I want. Bởi vì tôi muốn nói với khách hàng gì mà chẳng được. To you, I'm very honest that I say that I made a mistake. I can say this. Đối với các bạn thì tôi sẽ rất là thành thật và nói là tôi làm nhầm rồi. But to my clients, I think it's almost not possible. Nhưng mà đối với khách hàng thì tôi không được làm như vậy. And this is difficult because there are so many stems here and I have to put them deep enough in the foam. Và bây giờ cắm chỗ này vào rất là khó bởi vì trong này có nhiều cành quá. I used green, I used orange, so I need some extra of these later from the back. Yes. So, because when I use color or more colors, I want to repeat the color combination. That means I have orange here, at least, and orange here. At least I need some more flowers in the same color. Và bây giờ khi mà tôi thêm màu vào trong cái bình hoa này thì tôi phải lặp lại cái màu đó. Bởi vì tôi đã là thêm màu cam vào đây và màu cam vào đây nên tôi phải có một cái bông nào màu cam để tôi thêm vào trong cái bình này. What I do very often when I want to have my flowers all in the same length, I just press them together. Nếu muốn cắt hết hoa vào ở cùng một chiều cao như nhau thì tôi sẽ tôi sẽ cầm lại chung như thế này. Cut them off in the same length. Cắt. And then I can use them. Và dùng ở mỗi bông. What did you do? That happens sometimes. On the same length, eh? Cùng một On the chiều same cao. length. And remove the ugly leaves. Và lá nào xấu thì các bạn cứ ngắt đi.
crazy arrangement. Một This bình will be, hoa rất là khủng. and again I'm working in layers. 1, 2, 3, and there will be one more. Và tôi sẽ làm hoa theo từng tầng, 1 tầng, 2 tầng, 3 tầng, sẽ có thêm một tầng nữa. Yes, that's it. Now I'm getting I will do another trick because that's what I like very much. I will place these sensitive flowers like the zebras. Tôi sẽ lại dùng cái mánh này, đây là một kiểu tôi rất là hay làm. Bởi vì cái hoa này rất là mỏng manh, cho nên rất là yếu, cho nên tôi sẽ dùng cái cách này để tôi nâng cái hoa. And I can't work without this kind of wires anymore. Và I'm addicted at these products. Và I tôi love bị them. nghiện cái sản phẩm này rồi, nên cho bây giờ không có dây kẽm này tôi không làm việc được nữa. I think in Holland I'm the biggest user of this wire. Tôi nghĩ ở Hà Lan bây giờ tôi là người sử dụng cái loại kẽm này nhiều nhất. I think I use between the 200 and 250 of these rolls in all kind of colors each year. Tôi nghĩ là mỗi màu như thế này một năm tôi dùng từ 200 đến 250 cuộn. And from this one the same. Cái này cũng vậy. Okay, what I'm doing now, because this flower is sensitive, can hang rather quick. So I use the trick just to place this around. I close it here a little bit, just like this. Bởi vì hoa này là một loại hoa rất là mỏng và rất là dễ ngã, cho nên là tôi sẽ làm như thế này. Tôi sẽ nhét nó vào trong cái cuộn này, sau đó tôi dùng ở đây tôi làm một cái móc để giữ hoa ngay vị trí này. Then I press it to here and then I turn this down. That's Sau đó tôi all. đẩy lên đến sát cuốn và kéo cái phần kẽm này xuống dưới đây. It's a little bit too long, like this. A little bit shorter. Then I turn this around only 1 or 2 times, that's all. I cut my flower like this. Sau đó tôi quấn quanh cái cành hoa thêm 1 hoặc là 2 vòng nữa thôi. And Rồi I cắt hoa. cut this one. I Cắt kẽm. put it separate because I have to do this with all these flowers. Because Tôi this sẽ làm one tương tự với is những a hoa little còn bit in lại. this direction and I don't want that. Ví dụ như hoa này đã nằm nghiêng về hướng này, tôi không muốn. So I press it here. I just pull it down. That's all. In the same length. And it must be the same length. Và tôi sẽ đo cho nó cùng chiều cao với hoa kia. And I turn it around. Sau đó That's quay it. 2 vòng để cố định là xong. 1 is 2. And now I can even give it each position I want. Và bây giờ tôi có thể chỉnh hoa xoay hướng tùy ý. It's easier to do it on this way. Let's see. Another one. Press it down. It's too short. No. Yeah, it's too short. One another. No, I have enough. I have enough of these flowers. Okay. Like this, and then I just turn it around. And this is difficult what I'm doing now, because it's easily you will break the flower. Và cái cách làm này thì các bạn phải cẩn thận vì nó rất là khó. Và các bạn sẽ làm rất là dễ, các bạn làm gãy cái cành hoa. But as you can see that when I turn the wire around my flower, I show you, I pull it down, I have my thumb here, and on this point, now I'm turning. Khi tôi cố định xong cái cây kẽm và kéo hoa xuống, cái bàn tay bên trái của tôi sẽ cầm ngay cái cành hoa như thế này, Can you see it? quay một Here. vòng. And every time when I turn, I move my finger. Và mỗi Every lần quay time. một vòng tôi lại phải dịch chuyển cái tay trái lên một chút, And quay in một this vòng. case, I can't break my flower. Và khi làm như vậy tôi sẽ không làm gãy cái hoa được. And this one, I just press it up, like this. Phần đầu còn lại tôi sẽ kéo lên sát cái And cành now hoa. I can give my flower each direction, more or less, not too much, be careful. Tôi có thể chỉnh hướng cái đóa hoa tùy ý nhưng mà đừng có bẻ quá nhé. Yep. Okay, now what I'm doing is to place them between the stems of the Hypericum. Mỗi hoa này tôi sẽ cắm giữa 2 cành mắt ngọc. Hoa cũng bị lây nữa. What? No. 3. Number 4. 1, 2, 3, And 4 then- hoa. This way.
thought it break. Without breaking, yes. No, you make the noise. I thought it break. Okay, no. And this one here. So now I can give them the perfect place because I do not want that they touch other flowers. Vì tôi không muốn cái hoa này chạm vào những cái cành hoa mắt ngọc ở trong, cho nên tôi sẽ chỉnh lại hướng nó tùy ý. So, crazy arrangement, Một bình hoa cắm rất là me. điên, nhưng mà đó là phong cách And của I will tôi. finish it up with some beautiful green trick because I used green here. So I have to use some extra green here. Và tôi sẽ hoàn tất bình hoa này với một ít hoa green tricky. Bởi vì tôi đã có màu xanh ở đây nên tôi sẽ làm lại màu xanh ở trên này. As you can see, just over the edge of the green. Nó chỉ nằm hơi cách ra khỏi cái miệng lá dong một xíu thôi. I don't like the leaves. Go Tôi không away. thích cái chút lá đó. And I think the last one will come over here. Và bông cuối cùng sẽ nằm ở đây. Yeah. So, to finish it up, I will use some extra wire again. Và cuối cùng tôi sẽ dùng thêm kẽm nữa Just for the decoration. để trang trí. So I used a combination in orange, green and white. Và đối với bình này tôi phối hợp màu xanh lá, màu cam và màu trắng. And because the white is rather big, I use big bunch of white, smaller orange and some smaller Vì hoa màu trắng rất là lớn, hoa hồng trắng rất là lớn nên tôi chỉ cần dùng một cụm hoa lớn ở trên này thôi. Còn những hoa khác nhỏ hơn tôi sẽ dùng nhiều rải rải ở phía dưới này. press it through the leaf like this. I do Đâm it xuyên qua lá ở one more đầu time. hai bên. from here till here, Và tôi sẽ lặp lại thêm một lần nữa ở bên này. and I press it down a little bit. Kéo And xuống một xíu. what I have to do now is to fill it up with water, that the water is still here. Và bây giờ tôi sẽ đổ nước vào để nước vào lên được tới ngang cái mặt xốp. So I make the crazy freestyle arrangement. Nhưng mà đây tôi đã có một bình hoa cắm tự do rất là điên. And as you notice, totally improvised because I was not planning to make this. Và các bạn cũng biết, các bạn nhìn thấy nãy giờ đây là hoàn toàn ứng biến bởi vì tôi sử dụng nhầm hoa. That's it. Nhưng mà xong rồi ạ. Okay, I will make now the arrangement which one I plan to make. Bây giờ tôi sẽ cắm theo cái hoa mà tôi đã dự định cắm nha. So I start again with orange. Sure. Yes? Yes, because I was planning to make an orange and yellow arrangement. So Just making sure. now I will make the arrangement which one I was planning to do. Giờ tôi sẽ làm cái bình mà hồi đầu tôi dự định làm. And actually I must say I like to improvise with my works. Cũng phải nói với các bạn luôn là tôi rất là thích ứng biến như thế này. A little bit more, I think, in this case. Thêm một chút nữa cho đầy. Do I have? Yes, I have always. That's better. Are you afraid for me? No, I'm just afraid that you're going to use some spray water on me. Ouch. I don't do. I'm not that rude. Oh, again, I have to use the foam. Tôi lại phải cắt xốp. Too small. Nhỏ quá.
I will take again the leaves. Turn them around. Tôi sẽ lại dùng lá quấn quanh cái miếng xốp này. That's perfect. Đẹp rồi Or ạ. almost perfect. Gần như hoàn hảo rồi. There it is. And be careful, don't press too much with your fingers, because when I press too much with my fingers in the foam, I will damage the structure of my oasis. Khi So- các bạn đè xuống thì đừng có dùng những cái đầu ngón tay đè mạnh xuống, bởi vì sẽ làm hư cái thớ của cái cấu trúc bên trong cái miếng xốp ạ. Always with a flat hand or like this. Luôn You dùng see, nguyên then những you cái ngón can't tay như thế damage. này, hoặc là dùng lòng bàn tay như vậy đè xuống. That's perfect. Đẹp rồi. Okay, Bart, think, do it well now. So the principle is a little bit the same, because I want to use this beautiful yellow oncidium. Nguyên tắc thì tương tự, nhưng mà tôi sẽ dùng cái hoa lan phụ nữ này ở đây. And in this case, I use them a little bit on a different way as the roses. Nhưng mà tôi sẽ dùng khác hơn là cái hoa hồng. So, I make a nice bunch of it. Tôi sẽ làm một nhóm lớn ở phía trên này. I think I need one more in the middle. That I will take it out later. Tôi sẽ cắm thêm một cành ở ngay chính giữa nữa. This one should be here. So, okay, that's nice. So what I don't like is these ones, because there are too much here. Những So cái I cành nhỏ remove nhỏ phía them, dưới này tôi thấy quá nhiều. because I Sẽ want cắt to bớt đi. have it clean over here. Ở cái phần phía dưới này tôi muốn cho nhìn nó sạch và không có hoa. Okay, again I'm using a little bit of the wire Tôi lại dùng kẽm to fix this, but not too much, để because quấn I want quanh. to keep them in this position. Nhưng So mà không quấn quá nhiều, bởi vì tôi muốn chúng tỏa ra như thế này. when I'm busy, I'm always only looking to my flowers, that I don't change the shape or the place where I place them, that I don't change this too much. Luôn luôn thay tôi quấn thì mắt tôi sẽ nhìn đến hoa, để đảm bảo là tôi không có lỡ tay quấn nó quá nhiều, hoặc là thay đổi vị trí ban đầu mà tôi đặt vào. And as I already told you, I love this wire. Because with this wire, I can make a difference to my clients. Và Because tôi not- cũng đã nói là tôi rất là thích loại dây kẽm này. Because almost not any florist is using this, because they always say, yeah, it's a little bit expensive. Để tạo ra sự khác biệt khi tôi bán hoa cho khách hàng, các florist khác người ta không dùng, bởi vì người ta bảo là nó hơi đắt. And yes, it is true, but with this material, I can make the difference. Đúng là nó đắt thật, nhưng mà với những cái dụng cụ như vậy tôi có thể tạo được sự khác biệt. So, funny, crazy. Rất là lạ, rất là ngộ. Okay,
I'm going to use some gel brush. Tiếp theo tôi sẽ dùng hoa đồng tiền. Beautiful yellow and orange, and I choose this color because it's the yellow in here and the orange in here. Đầu tiên tôi có hoa đồng tiền màu vàng và màu cam. Tôi dùng bởi vì ở giữa đây, ở trên đây tôi có màu vàng, ở dưới tôi có màu cam. And in this case, I want to use them close to the stem here. Lần này tôi muốn cắm hoa đồng tiền gần sát vào cái cành của hoa lan phụ nữ. Tôi đã cắm trước đó. And I just put them in on the place where I think they are okay. Và tôi cắm chúng vào vị trí mà tôi thấy là đẹp nhất. I need one more, I think, here. Let me see if they are all on the perfect place. I have to turn it around. Tôi phải xoay quanh xem thử là nó I nằm can đã. place one more here Hoa đã nằm ở vị trí tôi muốn chưa? between the wires. Tôi sẽ dùng thêm một cành bên này. You see another circle with these flowers. Thêm một vòng hoa nữa từ những cái hoa đồng tiền màu này. Okay, then I'm going to use some hypericum. Sau đó tôi sẽ dùng hoa mắt ngọc. And again, I use them in the same position like you see here. Moment. Same group, but below the wire, because the wire is part of my decorating, so I want to see it. Tôi sẽ làm một vòng tương tự, nhưng mà tôi phải nằm phía dưới cái phần dây kẽm và chừa phần dây kẽm ra, bởi vì dây kẽm cũng là một phần trang trí của tôi. And everything what you put in the floral foam should be clean. Và nhớ là những cái phần thân hoa mà bạn cắm vào trong xốp bạn phải làm sạch trước. And for example, in this flower, it's a nice flower, but I should use it in another occasion. So I always take it out and then I can use this. Ví dụ như bông hoa nó rất là đẹp nhưng tôi sẽ dùng vào cách khác, nhưng tôi sẽ cắt ra. Of course, it's yellow, but it doesn't fit in this beautiful arrangement. Nó rất là đẹp nhưng mà nó không phù hợp với cái chỗ cắm này. Too long. This one is too much. Take it away. Details are important, as I always say. Những cái phần nào to quá thì các bạn cứ tước ra. Những chi tiết đối với tôi rất là quan trọng. And before you put flowers in the floral foam, take a look at them. They have a back side, they have a front side. Always look to the flowers. Và luôn luôn nhìn cái hoa mà các bạn chuẩn bị cắm vào trong xốp, phần nào là phần mặt trước, phần nào là mặt sau, để đưa cái mặt đẹp ra. Too much leaf, I always remove. Lá quá nhiều tôi luôn cắt đi. Measuring and then will be here. Đo cẩn thận sau One đó more, đặt vào. I think, on this side. Thêm một cành nữa ở phía bên này. And then I think I am done with this circle of flowers. Tôi nghĩ là tôi xong cái phần vòng hoa ở đây rồi. This one I don't like, so I have to replace it. I think I take another one. This is a better one. Okay. I will finish it up with where I have them. You sure? I want to take this one with 2, 3, 4, 5. Again, I will use the beautiful green trick. Và cuối cùng tôi cũng sẽ dùng hoa green tricky. Be careful that the flowers are not too long, because when they're too long they come down under my oasis, and that's not the meaning of it. Cẩn thận để không có cắm, để không có các hoa quá dài.
Khi bạn cắt kéo dài, bạn cắm quá sâu, nó sẽ lòi ra ở phần này. Tôi không có muốn cái bình cắm này nó như vậy, cho nên tôi làm ngắn thôi. And again, I am creating, of course, a freestyle arrangement. Và bình này đương nhiên cũng là bình cắm theo dạng tự do. Okay. Now I'm almost done, and now I don't have the tubes. They didn't bring me the tubes. Can you take the tubes from those Yeah. pockets? You are fantastic. Three, 4, 5. Enough water? Yeah, it's enough water. Well, can somebody fill this up with water for me? Clean Các water? bạn có ai giúp đổ nước vào trong mấy cái ống này được không? Yes, with clean water, please. Thank you. Dạ. Thôi, dạ anh thích nhựa. What? He said you have what? I don't know what's the name of it. What? The tube? This thing, yeah, the tubes to fill in the water. Uh-huh. See? I need 5 of these wires. Tôi cần 5 sợi kẽm này. And again, I will do the trick with this one. Và lại quấn tiếp. Can you bring me some yellow paper, Sure. please? Yeah, I put it here yesterday. So, and this will be funny. This one or this one? The yellow. The orange yellow is nice. So. Can you cut like this, stripes? Okay. And then we cut it in half of it. All right. Yeah. Here. That's it, yeah, perfect. How many? 5, and then cut it. Okay, thank you very much, you are great. Fantastic. So what I'm doing now is put this around this tube, just this. Sau đó tôi sẽ quấn cái miếng giấy này I take the chung quanh wire cái phần and I fix it ống on it. nhựa, sau đó quấn dây kẽm để cố định cái phần giấy này. Just like this. Here. Enough already? Slippery. Done. For you. Turn them. She's not only my translator, she's also my assistant. Không phải chỉ là phiên dịch mà còn là trợ lý nữa. Thank you. Yeah, okay. I had to take a look which one was up. Ở Sorry. trên theo kiểu này là khúc là phía trên. So, a little bit work, but very funny. Nó hơi tốn công một xí nhưng mà kết quả sẽ đẹp. Sẽ phù mắt. And I think, 3, 4. yeah, like this. You have to fix it very well because that's important. Bạn nhớ là phải quấn cố định kẽm cho thật chặt nhé. Oh, one more. Thank you. It's here. That's it, 5. Yes, 5. So what I'm doing now is just place them through the foam. 1. Giờ tôi sẽ cứ thế cắm vào trong xốp một sợi. Here. 2 sợi. And this one is here. Sợi thứ 3 ở đây. And I do them on little bit different heights. A little Tôi bit. sẽ kéo nó cho những cái chiều dài của nó hơi cao thấp, hơi khác nhau một chút xíu thôi.
this. Okay. And what I'm doing now, I can place some flowers in it. Và bây giờ tôi có thể đặt một ít hoa vào trong. But what I'm doing now is something different. You all have the problem that you have sometimes these flowers like the zebras and they are a little bit damaged. You see this? Những cái hoa đồng tiền này thì các bạn có thể thấy là nó rất là dễ bị hư như thế này. Yeah? Đặc biệt So đối với hoa đồng tiền. what I'm doing, I take the other leaves off Thì cách tôi làm là tôi tước hết những cái cánh and hoa I còn lại create a luôn. new flower. Tôi đã sản xuất ra một loại hoa mới. And the funny thing is that I tell my clients this is not a zebra, this is the mini zebra. Tôi nói với khách hàng của mình đây không phải là hoa đồng tiền, đây là hoa đồng tiền mini. And normally you have to throw away these flowers because you can't use them because it's not nice in my opinion. And when I do it like this, Thông thường thì các bạn không dùng hoa này được nữa bởi vì đối với tôi hoa I này have bị a new hư flower. rồi. Nhưng mà tôi làm như thế này thì gorgeous. tôi sẽ có một loại hoa mới. Vẫn dùng được. She loves me, she loves me not, she loves me, she loves me not, she Cô ấy loves yêu me, tôi, she cô ấy loves me không yêu not. tôi, cô ấy yêu She tôi, loves cô me, ấy she không. loves me not, she loves me, she loves me not, Not. she loves me, she loves me not, she loves me. Tricky, sorry. Ăn gian quá. And I cut them off short and I Sau đó will cắt thật place ngắn them thôi. in this. Và cắm vào trong. And you can do this with all kinds of flowers. Bạn có thể dùng cách này bằng đối với bất kỳ loại hoa nào. Really? Finished. Xong. Crazy, Rất là điên, rất là ngộ. crazy, funny, and what I like above everything that all the flowers are 100% visible. Rất là vui, rất là ngộ. Nhưng điều tôi thích đó là tất cả những hoa cắm vào, mỗi hoa cắm vào ở đây đều nhìn thấy được và nhìn thấy rất là rõ. Crazy, Điên mà. freestyle arrangement. Đây là các cắm tự do. And this is what I want to make, not that one. Và cái đây mới là cái tôi dự định làm ở ban đầu chứ không phải là cái kia. So, doesn't matter. Sao cũng được ạ. How much time we have? 7 more minutes. I think 7 minutes more. Mình còn 7 phút phải không anh? 9 phút. 9 minutes. 9 minutes? Yeah. Okay, in 9 minutes I can't make an arrangement, so I should suggest to maybe there are questions Không, Or- trong 9 phút nữa thì chắc là cắm không kịp cho nên có thể about là this, only about this. có thể các bạn có thể đặt câu hỏi về những cái bình hoa tôi đã cắm ở trên đây. That's one question. Thầy thì cũng biết là nhiều khi là trong quá trình làm việc của thầy á thì thầy sẽ có những cái lúc để cần phải ứng biến, nhưng mà cái gì cũng vậy, cái ứng biến nó luôn phải có một cái căn bản nhất định. Thì thầy có thể chia sẻ cái cách mà để mình ứng biến trong công việc, ví dụ như những cái màu nào thầy thường hay đi với nhau và tại sao thầy lại sử dụng cái chuỗi ngọc đỏ khi mà mình kết hợp giữa cái hai cái màu kia với nhau. Cái bình đầu, cái bình ứng biến phải không? Đúng rồi. Right. He knows that in your profession you have to improvise a lot. Yes. But you also need some kind of rules or some kind of principles from which you can improvise. Yes? Yes. So what is that rules? Can you share it with the class? Yes, of course I can. Also, the color combination. For example, in that improvised arrangement, why did you use the red hypericum to go with those flowers, to go with our colors? And what is your usual style of color combination? My usual color combination can be tone sur tone. Tone sur tone means yellow. This is tone sur tone. Cái phong cách mà phối màu bình thường của tôi là tôi dùng cách tông xuyệt tông. Ví dụ như thế này. It's a very good question. Đây là câu hỏi của bạn rất là hay. Very good. Tone sur tone. I go from yellow. I come from yellow orange. I have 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 green. I have green. Stems are green. This is a tone sur tone arrangement. Ví dụ như đây là một bình cắm tông xuyệt tông là màu vàng
màu vàng và màu cam, sau đó màu cam ở phía dưới và màu xanh lá, thì toàn bộ thân ở phía trên cũng là màu xanh lá. So that's one point. Đó là một Second style. point is I make a freestyle arrangement, but in my style. Và thứ hai là tôi cắm theo kiểu tự do nhưng theo phong cách của tôi. So this is a style in groups. The Oncidium is in group, the Gerbers are in group, the Hypericum are in groups, this is in groups, and this is just to make it playful. Đó là tôi vẫn cắm theo kiểu phong cách tự do, theo dạng tự do, nhưng mà hoa tôi vẫn đặt theo nhóm. Một nhóm hoa lan phụ nữ phía trên, nhóm hoa đồng tiền, một nhóm hoa mắt ngọc hoặc là green chicky phía dưới, vẫn theo nhóm nhưng vẫn là dạng tự do. This one, for example, is more contrast colors. Ở màu của bình hoa bên này sẽ là theo màu tương phản hơn. I use the white green roses that are a little bit green. I use the cream. I use the green. Ở đây phía trên này là hoa hồng trắng nhưng mà có pha một ít xanh lá, hơi xanh lá một xí. Sau đó màu xanh lá ở đây, màu xanh lá ở đây và ở đây. So and in this arrangement, the orange is here, is here, is here, is here, is here. It's visible everywhere. Và màu cam sẽ ở phía dưới này, ở đây và ở hoa này. You call this orange? Orange, yes. Dark orange. Thầy kêu đây This là is màu ton. cam đỏ, cam đậm. This is also an orange color. This is also orange, and this is also orange. This is dark orange. This is brighter orange, and this is other orange. Đây cũng là màu cam, đây là màu cam đậm, đây là màu cam nhạt, đây là một màu cam khác. But yes, moment, I will show you. They call it red. Yes, it is. I call it red. No, it is orange. Này nó là màu cam đó ạ. This is orange. Basta. Basta. Yeah? Stop. This is orange. Đây là màu cam. But this one is red. You know what I'm saying? Yeah. Because the color combination is red. So now it's orange and now it's red. Đây là màu cam, bởi vì phối màu bên này là phối màu cam cho nên nó màu cam, còn đây là phối màu đỏ thì nó màu đỏ. And of course, when I use this with yellow, it will not be yellow. Nhưng đương nhiên nếu tôi dùng nó với màu vàng thì tôi không phải là nó là màu vàng, tôi sẽ nói nó là màu cam. Yeah, you know what I mean? And the same, you have the same ones you have in green. But sometimes, yeah, sorry. You will see. They have the same in green. Yeah. Mắt ngọc này các bạn còn có màu xanh lá nữa. But sometimes they are yellow for me because I use them with yellow. Nhưng mà nếu mà tôi phối nó với màu vàng, tôi sẽ gọi nó là màu vàng. And when I use it by greens, it's green. Còn khi tôi phối nó với màu xanh, tôi sẽ gọi nó là màu xanh. Yeah. And when I have these green ones, when I use them by purple, I said it's green because green and purple are nice colors. Khi nếu tôi cũng cái hạt màu xanh đó và tôi phối chung với màu tím, tôi bảo là đây là màu xanh và màu tím phối với nhau rất là đẹp. Because you are the florist, you are the boss, you decide what color it is, not your client. Bởi vì bạn là florist, bạn mới là sếp, bạn sẽ quyết định nó là màu gì chứ không phải là cái bông hoa quyết định màu gì. It's that simple. Yes. Vậy thôi à. So, orange and red. Cam, đỏ. Yeah, it's that simple. Đơn giản vậy thôi ạ. Your principle for improvising. My principle. Actually, I started with this one. I started on the wrong way. I didn't thought enough. Về cái việc nguyên tắc ứng biến thì khi tôi bắt đầu cắm cái bình này tôi cắm sai vì tôi không có suy nghĩ cho kỹ. Problem with giving demonstrations as I do for you is that I have to think on what I'm doing on this moment. I have to think what I'm going to do next. I have to translate from my own language in English, and I have to put it in the phone. So 4 things on the same time. Khi tôi phải diễn thuyết như thế này hoặc tôi phải trình bày như thế này thì tôi phải làm 4 việc cùng một lúc. Đầu tiên là tôi phải nghĩ xem bây giờ tôi làm cái gì hoặc cắm cái gì. Sau đó và đồng thời tôi cũng phải nghĩ là sau đó tôi sẽ làm cái gì tiếp theo. Đồng thời tôi cũng phải dịch những cái lời mình đang suy nghĩ ra trong đầu từ ngôn ngữ của mình ra thành tiếng Anh. Và cuối cùng là what is the fourth one? The translating for you. No, the last one. The translation. No. The last one is you put the flowers in the Oh yeah, I put flowers in the phần phone. cuối Sorry, cùng yes. là cắm hoa vào trong xốp ngay trên tay này. Cho nên tôi lúc nào đầu tôi cũng suy nghĩ 4 thứ cùng một lúc. So what I did here
I started on the wrong way. Cho nên khi tôi cắm vào cái bình này tôi bắt đầu sai. So, sorry, I'm not perfect. Nên xin lỗi các bạn, tôi không được hoàn Sorry, hảo. I'm not perfect. Yeah, I can make mistakes as well, but I never will say to my clients I make mistake. To you, I can admit, but to my clients, no way. Cho nên là tôi cũng mắc phải sai lầm, và đối với các bạn chưa xong anh. Đối với Xong. các bạn thì tôi có thể chân thành One mà nói là second. tôi mắc sai lầm, nhưng đối với khách hàng thì tôi không nói như vậy. That's why I say to my clients, I was planning to make it like this. Cho nên tôi Nice sẽ nói với khách combination, hàng contrast, orange, orange, green, green, white, green. tôi sẽ nói với khách hàng là đây là dự định của tôi. Cách phối And- màu là màu tương phản, màu cam, màu xanh lá và màu trắng. And of course, this is more white as green. But when I say it's green, it's green. Đáng lẽ ở trên này đây là hoa màu trắng, nhưng mà khi tôi nói là hoa màu xanh thì nó là màu xanh. Yeah. So I'm always right to my clients. Dạ, Sorry. cho nên đối với khách hàng But thì tôi there were luôn two tôi luôn questions. I đúng. think you first. Yes, a question. Do it in Vietnamese. It will translate. It's easier. Dạ, anh cứ nói tiếng Việt rồi anh Trang dịch tiếng Anh. Vừa rồi là bạn kia hỏi về cái ứng về màu sắc. Còn tôi muốn hỏi ông về cái tỷ lệ khi mà ông cắm rất là nhiều cái loại bình cao thấp ở trong shop hoa, thì theo cái tiêu chuẩn của ông á, ông có thể cho các bạn một vài cái tiêu chuẩn theo kiểu của ông là giữa tỷ lệ hoa và bình sao để theo ông là tiêu chuẩn và nó hài hòa. Yes. What is the ratio between the flower, the height of the flower and the height of the vase to make it beautiful? It's a good question. Thank Dạ, you. đây là một câu hỏi rất là hay, Yeah. cảm ơn anh. What is that? Normally we say the height of the vase is two and a half times the height of the arrangement. So this is less, but I make it wider. So I can go down a little bit. But Wait. when I Wait, have, the vase is taller than the flower? let's stay on stage, it's easier. Want me to bring that up? When this is my vase, no? Thầy nói lại nhé. Ví dụ như đây là bình The của thầy. flower must be in this height, more or less. Thì cái hoa sẽ cao như thế này ạ. 2 times. 2, 1, 2, and a little bit more, 2.5. Maybe 3 times Khoảng it's chừng possible. 2 lần rưỡi cái chiều cao của bình. But when it is shorter, like, when it is shorter like this, Nhưng nếu cắm It's ngắn not nice. hơn như thế này thì nó sẽ không đẹp. then it is not a good combination. Thì cái cách phối hợp, cái tỷ lệ đó không đẹp. But in general, when it is a vase, 2 and a half times the height. But when you make freestyle, you can do other things. Thì thông thường tỷ lệ sẽ là 2 hoặc là 2,5. Nhưng nếu bạn cắm theo kiểu tự do, bạn có thể làm khác. But this vase, of this one here, the bowl was this big. So I have to be 2 and a half times, or 2 and a half times, 3 times the size of the bowl. Ví dụ And như cái khay cắm ở phía dưới này thì cái chiều dài khay là chừng này, thì tôi sẽ cắm cái phần hoa của tôi nó dài ra gấp 2,5 hoặc là 3 lần. so take a look. 1, Một lần ạ. 2, 2, 3, 3 and a little bit more. và thêm một You see? khúc nữa. And that's perfect. Là nó đẹp rồi. I can make it smaller if I want, shorter, but then I have to also make it smaller. Nếu tôi muốn cắm nó ngắn hơn thì cái phần hoa cắm của tôi cũng không được rộng như vậy, mà phải nhỏ hơn một xíu. Yeah. There was a question. Dạ, có câu hỏi Somebody nào here. như nãy có ai giơ tay lên ạ? Somebody here. Somebody had a question. Ai ạ? Chị có câu hỏi à? Chị hỏi đi chị. Em có một cái thắc mắc chút xíu ạ, là ví dụ như là cái bình hoa này của thầy dùng rất là ít hoa. Thế thì trong trường hợp mà khách hàng người ta muốn làm một cái bình hoa cũng như này, nhưng người ta muốn cắm số lượng hoa nhiều và sum xuê cả 4 xung quanh bình luôn. Thế thì trong trường hợp đấy thì cái miếng xốp nó phải to hơn và cái lượng hoa mình cắm vào đó rất là nhiều. Thế thì thường như bọn em làm ấy thì là cái khi mình cắm nhiều hoa vào trong miếng xốp đó ấy, thì nó sẽ bị rớt cái phần xốp xuống dưới. Đấy, thế thì em muốn hỏi là trong trường hợp như thế thì thầy có một cái cách xử lý như nào đấy để nó hạn chế được cái điều đó không? Và với cả hơn nữa là nếu như mà thường bọn em hay làm để tránh cái xốp bị rớt xuống ấy, thì em sẽ lót một cái miếng ni lông ở bên dưới cái cục xốp để tránh đấy. Thế thì khi làm như vậy thì cái lượng nước nó sẽ không được hút lên miếng xốp thường xuyên và nó sẽ làm hoa nó sẽ nhanh, nó sẽ không thể tươi lâu như này được. Thế thì em muốn hỏi một cái mẹo để có thể xử lý cái trường hợp này. Cảm ơn chị. She wants to ask, with this arrangement, you use only a little bit of flowers.
not that too many, but sometimes the clients want to make one like this with a lot of flowers everywhere. And in that case, I'm the boss. Yeah. No, she's No way. Yeah, but she just wants to ask about the techniques actually. So with a lot of flowers, she also has to use a bigger foam. Yes, of course. And in that case, usually when she put the flowers in, the pieces of foam will get down into the water. Yes. And usually what she does is that she puts a little piece of plastic down under the foam to keep it from happening. But then the foam wouldn't get enough water Yeah. and the flower hangs. So is there any way to keep it from happening? No. No. Hỏi Nguyên câu trả lời không có cách nào. It's as simple as this. It's very simple. Nó đơn giản như thế này thôi ạ. When clients come to me Nếu khách hàng đến với tôi and they want to have a nice, funny arrangement, I can tell them, or I show them a photo, that's this. và họ Or yêu that's cầu this. một cái bình hoa rất là vui mắt, rất là ngộ, thì tôi sẽ có thể đưa chỉ cho họ hoặc là đưa cho họ xem tấm hình đó thì như thế này, hoặc như thế kia. Then they like it or they don't like it. Thì có thể là họ thích hoặc là họ thích. Hoặc When là they không thích. like this and they want to have a bigger one, I tell them I need a bigger vase, so it's also more expensive. Nếu mà họ muốn nhiều hoa hơn thì tôi sẽ nói là vậy thì tôi cần cái bình lớn hơn để cắm được nhiều hoa hơn và nó sẽ mắc tiền hơn. Because the amount of flowers which one you can put in such a vase is limited. Bởi vì This cái is số the lượng maximum. Bởi vì cái số lượng hoa bạn cắm vào trong một cái bình như thế này nó có hạn thôi. Đây là tối đa. And when my clients don't like it, then I say, okay, I can't make it for you. It's hard, but I know what I can do in this vase. I can know how many flowers I can put in this oasis. Client don't have a sense. Maybe you want to have such a bunch of roses in it. That's not possible. Not possible. Bởi vì khách hàng không có biết là nếu khách hàng không muốn cái bó bình hoa này vậy thì tôi sẽ từ chối, tôi nói là tôi không làm được. Bởi vì khách hàng không hiểu bằng mình, khách hàng sẽ không biết là cái số lượng hoa tôi cắm là bao nhiêu. Nếu khách hàng muốn cắm một cái bó hoa hồng thật là lớn phía trên như thế này, tôi bảo là tôi không làm được. Và tôi từ chối. Đây là rất là khó chịu nhưng mà thật sự là như vậy. You can't put more flowers in the foam or in the vase as is possible. Mỗi cái bình hoặc là mỗi cái miếng xốp này thì cái số lượng cắm vào nó chỉ có giới hạn thôi, bạn không thể bỏ hơn nhiều hơn được nữa. Think on a logic way. Think on a logic way. Bạn phải hiểu một cách, suy nghĩ một cách hợp lý. When I drive with my car to the gasoline station, Nếu khi tôi lái một chiếc xe của tôi đến cái trạm xăng and I have a tank and I can put 50 liters in the tank, và trong cái bình xăng của tôi có thể đổ được khoảng 50 lít, I can't say to the man, give me 60 liters. thì tôi đâu có thể nói với cái anh bơm xăng là bơm cho tôi 60 lít được. You know, you have to think clear. It's the same. Of course, it's stupid what I'm saying now, but it is the same. You can't put more in than the fits in. That's not possible. Đây là cái việc này cũng tương tự như vậy. Tôi nói thì có vẻ khó chịu nhưng mà đây là sự thật. Bạn không thể cắm nhiều hơn cái mức độ cho phép của nó được. Or I have to buy a bigger tank. Hoặc là tôi phải mua một cái bình xăng to hơn. Or the client has to buy a bigger vase. Hoặc là khách hàng phải đem tới hoặc là mua tới một cái bình lớn hơn. But the thing is, most people, and I think many of you think in problems. Nhưng vấn đề là tôi nghĩ là các bạn và rất là nhiều người trong số các bạn thì suy nghĩ theo hướng là nghĩ về vấn đề hoặc là khó khăn. And I think in solutions. Nhưng mà tôi là nghĩ theo cách là hướng giải quyết. That's the difference. Hai cái đó khác nhau ạ. Clients always come to me with problems, and I don't have problems. They create problems. I have solutions. Khi khách hàng tới với tôi thì họ đem đến cho tôi là những cái vấn đề hoặc là rắc rối và tôi thì không nghĩ theo hướng rắc rối, tôi sẽ đưa ra cách giải quyết. Khách hàng mới là người tạo rắc rối. And when they want to have such a big amount of flowers in this vase, I have to tell them, sorry, it's not possible. Nhưng mà nếu họ nói là muốn bảo cắm một bó hoa lớn như thế này trong một cái bình như thế này, tôi nói là không thể được. Because I'm the florist, I know everything about flowers. Bởi vì She tôi doesn't. là florist, tôi mới là người biết mọi thứ về hoa Yeah. chứ không phải là khách hàng. Okay, more questions about this? Còn câu hỏi nào không ạ? Wait, time out. Yes? That's break time, lunch time. Vậy chúng ta nghỉ trưa nha nếu mọi người không còn câu hỏi nào. Ok.